Xin chào các bạn, đây là Gina kể chuyện, nơi chúng ta cùng nhau bước vào những câu chuyện đầy cảm xúc, từ những trái tim tan vỡ đến những hành trình tỏa sáng. Hôm nay, mình sẽ kể các bạn nghe một câu chuyện ngôn tình đầy drama nhưng cũng ngập tràn sức mạnh và tình yêu. Hãy tưởng tượng một người phụ nữ từng bị tổn thương, bị xem là cái bóng của người khác, đứng dậy thế nào để trở thành nữ hoàng của chính cuộc đời mình. Cô ấy là Tô Mạn, một luật sư tài năng, một trái tim kiên cường nhưng cũng đầy những vết sẹo chưa lành. Liệu cô ấy sẽ vượt qua sóng gió ra sao? Và ai sẽ là người đứng bên cô khi cả thế giới quay lưng? Các bạn ơi, chuẩn bị khăn giấy và một ly trà nóng, vì câu chuyện này sẽ khiến trái tim bạn rung lên từng nhịp. Nào, cùng Gina bước vào thế giới của Tô Mạn nhé. Chương 1, bất ngờ đau thương. Tô Mạn đẩy cửa bước vào căn biệt thự sang trọng, ánh đèn vàng ấm áp từ chùm pha lê trên trần nhà rải xuống sàn gỗ bóng loáng. Hôm nay là kỷ niệm 3 năm ngày cưới của cô và Lục Thần. Trong tay cô là một chiếc hộp nhỏ bọc nhung đỏ, chứa chiếc đồng hồ khắc tên anh, món quà cô đã dành hàng tháng trời lựa chọn, chỉ để thấy nụ cười hiếm hoi trên gương mặt lạnh lùng của chồng. Nhưng khi bước qua phòng khách, trái tim cô khựng lại. Một đôi giày cao gót đỏ chót nằm chồng chơ cạnh sofa, không phải của cô. Hương nước hoa ngọt ngào, pha lẫn mùi dâu tây, lơ lửng trong không khí. Tô Mạn nắm chặt hộp quà, từng bước chậm rãi tiến lên cầu thang. Tiếng cười khe khẽ, xen lẫn giọng nói dịu dàng của một người phụ nữ vẳng ra từ phòng ngủ chính. Cửa khép hờ, để lộ một khe sáng mờ ảo. Cô đứng đó như bị đóng băng. Qua khe cửa, cô thấy Lục Thần, người chồng cô yêu thương suốt 3 năm, đang ôm một cô gái trẻ trong vòng tay. Hạ Tuyết, cô gái với mái tóc dài óng ả, đôi mắt sáng như sao, đang tựa đầu vào ngực anh, thì thầm điều gì đó khiến Lục Thần khẽ cười. Nụ cười ấy, Tô Mạn chưa từng thấy kể từ ngày họ kết hôn. Thần, anh nói xem, em và chị ấy, ai giống Diệp Thanh hơn? Hạ Tuyết ngẩng đầu, giọng ngọt ngào nhưng sắc như dao cứa vào tim Tô Mạn. Lục Thần im lặng một lúc, rồi đáp, giọng trầm thấp, em không cần giống cô ấy, em là chính em. Nhưng ánh mắt anh, cái cách anh nhìn Hạ Tuyết, như thể cả thế giới chỉ còn lại hai người họ. Tô Mạn cảm thấy lồng ngực mình nghẹt thở. Diệp Thanh, cái tên ấy, bóng ma ấy, luôn là bức tường vô hình giữa cô và Lục Thần. Cô biết mình chỉ là thế thân, nhưng chưa bao giờ nghĩ sự thật lại phũ phàng đến thế. Tô Mạn đẩy cửa bước vào, giọng cô bình tĩnh đến lạ, Lục Thần, chúng ta cần nói chuyện. Hạ Tuyết giật mình, vội vàng rời khỏi vòng tay anh, khuôn mặt thoáng hoảng loạn nhưng nhanh chóng lấy lại vẻ tự tin. Lục Thần chỉ khẽ nhíu mày, ánh mắt lạnh lẽo quét qua Tô Mạn, như thể cô là người làm phiền khoảnh khắc của họ. Mạn Mạn, em về sớm vậy? Anh đứng dậy, chỉnh lại áo sơ mi, giọng đều đều, không chút áy náy. Tô Mạn mỉm cười nhạt, ném chiếc hộp quà lên bàn. Kỷ niệm cưới vui vẻ, Lục Thần, tôi nghĩ món quà này không còn ý nghĩa nữa. Cô quay người, bước đi, không để nước mắt kịp rơi trước mặt họ. Nhưng khi cửa phòng đóng lại, cô nghe tiếng Hạ Tuyết thì thầm, chị ấy có vẻ không vui. Và giọng Lục Thần đáp lại, lạnh lùng, cô ấy sẽ ổn thôi. Tô Mạn ngồi sụp xuống cầu thang, đôi tay run rẩy ôm lấy đầu gối. 3 năm hôn nhân, cô đã cố gắng làm một người vợ hoàn hảo. Cô học cách nấu những món anh thích, sắp xếp nhà cửa theo sở thích của anh, thậm chí cố gắng bắt chước phong cách của Diệp Thanh, người con gái anh từng yêu sâu đậm, người đã rời bỏ thế giới này trước khi cô gặp anh. Nhưng tất cả chỉ là vô nghĩa. Cô không phải Diệp Thanh, và giờ đây, cô cũng không còn là chính mình. Đêm đó, Tô Mạn không ngủ. Cô ngồi trong phòng làm việc, ánh sáng từ màn hình laptop chiếu lên gương mặt nhợt nhạt. Cô mở laptop, bắt đầu soạn thảo một email. Những dòng chữ hiện lên rõ ràng, từng từ như nhát dao cắt vào trái tim cô, thỏa thuận ly hôn. Cô không cần tài sản, không cần bồi thường. Cô chỉ muốn tự do, muốn thoát khỏi cái bóng của Diệp Thanh, thoát khỏi người đàn ông đã khiến cô đánh mất chính mình. Sáng hôm sau, Tô Mạn in bản thỏa thuận, đặt nó lên bàn ăn, nơi Lục Thần thường ngồi đọc báo. Cô mặc bộ vest công sở, tóc buộc cao, gương mặt không chút son phấn nhưng ánh mắt kiên định. Khi Lục Thần bước xuống, anh nhìn thấy bản thỏa thuận, khựng lại. Em đang làm gì vậy, Mạn Mạn? Giọng anh thoáng ngạc nhiên, nhưng vẫn giữ vẻ bình thản đáng ghét. Tôi muốn ly hôn, Tô Mạn nói, giọng không run. Tôi nghĩ cả hai chúng ta đều biết, cuộc hôn nhân này đã chết từ lâu. Lục Thần nhìn cô, ánh mắt sâu thẳm như muốn tìm kiếm điều gì đó. Nhưng anh không nói gì thêm, chỉ gật đầu. Nếu đó là điều em muốn. Không giữ lại, không giải thích, không một lời xin lỗi. Tô Mạn mỉm cười cay đắng, quay lưng rời đi. Cô không biết rằng, trong khoảnh khắc ấy, trái tim cô đã bắt đầu khép lại, chuẩn bị cho một hành trình mới, hành trình tìm lại chính mình. Khi bước ra khỏi biệt thự, ánh nắng buổi sớm chiếu lên gương mặt cô. Tô Mạn hít một hơi thật sâu, cảm nhận không khí tự do đầu tiên sau 3 năm. Nhưng cô biết, con đường phía trước sẽ không dễ dàng. Tin đồn, áp lực và cả những vết thương lòng sẽ còn đeo bám. Nhưng Tô Mạn của hôm nay đã quyết định, cô sẽ không để bất kỳ ai, kể cả Lục Thần, định nghĩa giá trị của mình nữa. Tô Mạn lái xe rời khỏi biệt thự, gió đêm lạnh lẽo ùa qua cửa sổ mở, như muốn cuốn đi những mảnh vụn còn sót lại của trái tim cô. Cô không quay đầu nhìn lại căn nhà từng là tổ ấm, nơi mà 3 năm qua cô đã đổ hết tâm huyết để xây dựng. Bây giờ, nó chỉ còn là một tòa lâu đài giấy, dễ dàng sụp đổ dưới cơn gió thoảng. Khách sạn cao cấp ở trung tâm thành phố hiện ra trước mắt,
Ánh đèn neon lấp lánh phản chiếu trên kính chắn gió, nhưng trong lòng cô, mọi thứ đều tối tăm. Cô check-in nhanh chóng, bước vào phòng siêu rộng lớn. Căn phòng xa hoa này, với tầm nhìn ra dòng sông lấp lánh ánh đèn thành phố, lẽ ra phải mang lại cảm giác thư thái, nhưng giờ đây chỉ khiến cô cảm thấy cô đơn hơn bao giờ hết. Tô Mạn thả người xuống ghế sofa, đôi tay vô thức ôm lấy đầu gối. Những hình ảnh đêm qua ùa về, không phải là cảnh tượng bắt gặp, mà là những kỷ niệm nhỏ nhặt đã tích tụ qua năm tháng. Cô nhớ lần đầu gặp Lục Thần, tại một buổi tiệc từ thiện, anh đứng đó như một vị thần, ánh mắt sâu thẳm khiến trái tim cô rung động. Cô đã nghĩ, người đàn ông ấy chính là định mệnh, nhưng định mệnh hóa ra chỉ là một trò đùa. Nước mắt lăn dài trên má, nóng hổi. Tô Mạn không kìm nén, để chúng rơi tự do, như giải phóng những uất ức đã kìm nén quá lâu. Mình là ai? Cô tự hỏi trong lòng, giọng nội tâm vang vọng như tiếng thì thầm từ vực sâu. 3 năm qua, cô đã đánh mất bản thân để trở thành bà Lục hoàn hảo. Cô học cách mỉm cười trước những lời mỉa mai từ mẹ chồng, học cách im lặng khi Lục Thần gọi tên Diệp Thanh trong giấc mơ. Cô nghĩ thời gian sẽ xóa nhòa khoảng cách, rằng tình yêu chân thành có thể làm tan chảy lớp băng giá quanh anh. Nhưng hóa ra, tất cả chỉ là ảo mộng. Cô chỉ là một bức tranh copy, và giờ đây, một bức tranh mới hơn, tươi trẻ hơn đã xuất hiện. Dạ dày quặn thắt, Tô Mạn chạy vào phòng tắm, nôn thốc nôn tháo. Nhìn mình trong gương, gương mặt tái nhợt, mắt sưng đỏ, tóc rối bù, cô không nhận ra chính mình. Đây là Tô Mạn sao? Luật sư tài ba từng khiến đối thủ run sợ đâu rồi? Cô tự vấn, bàn tay siết chặt bồn rửa. Từ khi nào cô trở nên yếu đuối thế này? Từ khi yêu Lục Thần, từ khi hy vọng anh sẽ nhìn thấy con người thật của cô, chứ không phải bóng dáng Diệp Thanh. Nỗi đau không chỉ từ sự phản bội, mà từ sự nhận ra rằng cô đã tự phản bội chính mình. Rửa mặt bằng nước lạnh, Tô Mạn trở ra phòng, ngồi trước bàn làm việc. Cô mở laptop, tải xuống thỏa thuận hôn nhân trước đó. Những điều khoản hà khắc hiện rõ mồn một, tài sản trước hôn nhân thuộc về Lục Thần, cô chỉ có quyền với những gì tự kiếm được. Khi ký, cô đã mù quáng vì tình yêu, không đọc kỹ. Bây giờ, với con mắt luật sư, cô phân tích từng lỗ hổng, từng khe hở có thể tận dụng. Cắt lỗ thôi, cô thì thầm, ngón tay gõ nhanh trên bàn phím. Cô gọi cho Chu Hạo, luật sư ly hôn hàng đầu thành phố. Chu luật sư, là Tô Mạn đây, tôi cần anh soạn thảo thỏa thuận ly hôn. Ngay lập tức, giọng cô kiên định, không chút do dự. Đầu dây bên kia im lặng giây lát, rồi Chu Hạo hỏi, cô chắc chắn chứ? Đây là thỏa thuận ly hôn. Hoàn toàn chắc chắn. Tập trung bảo vệ quyền lợi của tôi, tránh mọi bẫy mà anh ta có thể giăng. Phân chia tài sản sau hôn nhân theo tỷ lệ tối đa pháp luật cho phép. Cúp máy, Tô Mạn đứng dậy, mở vali. Những món quà Lục Thần từng tặng, vòng tay kim cương, túi xách hàng hiệu, cô gom hết, ném vào thùng rác. Mỗi món đồ rơi xuống đều như một phần ký ức bị xóa sổ. Cô không cần chúng nữa, chúng chỉ nhắc nhở về sự hy sinh vô ích. Nội tâm cô giờ đây là một biển lửa, thiêu đốt hết những yếu mềm còn sót lại. Tô Mạn, mày phải sống cho chính mình, cô tự nhủ, ánh mắt lóe lên sự quyết liệt chưa từng có. Sáng hôm sau, Tô Mạn rời khách sạn, lái xe đến văn phòng luật sư. Trên đường đi, cô nhận cuộc gọi từ mẹ, bà Lý Thục Hoa, người phụ nữ đã một mình nuôi cô khôn lớn sau khi cha mất sớm. Con gái, công việc thế nào? Nhớ giữ sức khỏe nhé. Giọng mẹ ấm áp khiến Tô Mạn suýt rơi nước mắt, nhưng cô kìm lại. Con ổn, mẹ ạ. Sắp có thay đổi lớn, nhưng con sẽ vượt qua. Cô không kể chi tiết, không muốn mẹ lo lắng. Bà là chỗ dựa cuối cùng của cô, và giờ đây, cô phải mạnh mẽ để bảo vệ bà. Đến văn phòng, Tô Mạn gặp Chu Hạo. Anh đưa bản thỏa thuận sơ bộ, giải thích từng điều khoản. Cô Tô, dựa trên thỏa thuận trước hôn nhân, chúng ta có thể tranh chấp một phần lợi nhuận từ đầu tư chung. Nhưng Lục tổng không phải dễ đối phó. Tô Mạn gật đầu, ký tên mà không chần chừ. Nội tâm cô giờ đã bình tĩnh như mặt hồ, không còn sóng gió. Cô biết con đường phía trước đầy chông gai, nhưng cô sẵn sàng. Cảm ơn anh, Chu luật sư, tôi sẽ tự đưa cho anh ta. Trên đường về biệt thự để lấy đồ đạc còn lại, Tô Mạn suy nghĩ về tương lai. Cô sẽ không để Lục Thần kiểm soát cuộc đời mình nữa. Cô sẽ xây dựng sự nghiệp riêng, tìm lại niềm vui đã mất. Dù đau đớn, nhưng nỗi đau này sẽ là động lực. Ly hôn không phải kết thúc, mà là bắt đầu, cô tự nhủ, nắm chặt vô lăng. Ánh nắng xuyên qua kính xe, chiếu lên gương mặt cô, mang theo hy vọng le lói. Ánh nắng buổi sáng len qua những tán cây ven đường, rải xuống lớp nhựa đường bóng loáng như một lớp vỏ óng ánh. Tô Mạn lái xe chậm rãi, tay siết chặt vô lăng đến trắng bệch. Bản thỏa thuận ly hôn nằm gọn trong túi hồ sơ ra trên ghế phụ, nặng trịch như một quả bom hẹn giờ. Cô đã chuẩn bị tinh thần cho cuộc gặp này suốt đêm qua, nhưng khi chiếc xe quen thuộc của Lục Thần hiện ra trong gương chiếu hậu, tim cô vẫn khẽ run lên. Không phải sợ hãi, mà là một nỗi tiếc nuối mơ hồ, tiếc cho những gì lẽ ra có thể là một câu chuyện khác nếu anh không phải là Lục Thần của quá khứ. Cô đỗ xe ở bãi đỗ tầng hầm của tòa cao ốc ruột Capitol, nơi mà 3 năm trước cô từng tự hào bước đi bên anh như một người vợ. Giờ đây, mỗi bước chân vang vọng trên nền bê tông lạnh lẽo lại nhắc nhở cô về sự thay đổi. Tô Mạn hít sâu, chỉnh lại cổ áo vest đen, mái tóc buông xõa che đi đôi mắt còn vương chút mệt mỏi. Mình không còn là cô gái ấy nữa, cô thì thầm trong lòng, như một lời khẳng định với chính bản thân. Sự mạnh mẽ đang trỗi dậy,
chậm rãi nhưng kiên định, như dòng suối ngầm len lỏi qua lớp đá cứng. Thang máy đưa cô lên tầng cao nhất, nơi văn phòng của Lục Thần nằm. Trợ lý trẻ của anh, một cô gái với nụ cười chuyên nghiệp, nhìn cô bằng ánh mắt thoáng ngạc nhiên. "Bà Lục, à, cô Tô, ngài Lục đang họp. Cô có hẹn không ạ?" Giọng cô ấy lịch sự, nhưng Tô Mạn nhận ra sự tò mò xen lẫn thương hại. Tin tức chắc đã lan ra, những lời thì thầm về bà Lục bị thay thế đang râm ran trong giới thượng lưu. "Không cần hẹn, tôi sẽ chờ." Tô Mạn mỉm cười nhạt, ngồi xuống ghế ra ngoài phòng họp. Nội tâm cô lúc này như một chiến trường, một bên là hình ảnh Lục Thần dịu dàng trong những khoảnh khắc hiếm hoi, bên kia là nỗi giận dữ âm ỉ vì bị coi thường. Cô tự hỏi, nếu anh thực sự yêu cô, sao anh không từng cố gắng nhìn sâu hơn vào đôi mắt ấy? Sao anh luôn để cô lạc lõng trong chính ngôi nhà của mình? Những suy nghĩ ấy không làm cô yếu đi, mà ngược lại, chúng hun đúc ngọn lửa quyết tâm. Cô sẽ không khóc nữa, không van xin nữa. Hôm nay, cô đến đây để kết thúc, không phải để níu kéo. Cửa phòng họp mở ra sau 30 phút dài đằng đẵng. Lục Thần bước ra, bộ vest xám ôm sát thân hình cao lớn, ánh mắt sắc bén quét qua hành lang. Khi nhìn thấy Tô Mạn, anh khựng lại, lông mày khẽ nhíu. "Mạn Mạn, em đến đây làm gì?" Giọng anh trầm thấp, mang theo chút mệt mỏi, nhưng vẫn giữ vẻ tự tin quen thuộc, như thể mọi thứ vẫn nằm trong tầm kiểm soát của anh. Tô Mạn đứng dậy, đưa túi hồ sơ ra. "Thỏa thuận ly hôn. Ký đi, Lục tổng." Cô gọi anh bằng chức danh, giọng đều đều, không một gợn sóng. Đó là cách cô nhắc nhở bản thân, anh không còn là chồng cô nữa. Lục Thần không nhận ngay, ánh mắt anh dừng lại trên gương mặt cô, như muốn đọc thấu những suy nghĩ ẩn giấu. "Em nghiêm túc sao? Chỉ vì một hiểu lầm nhỏ." Anh bước gần hơn, mùi nước hoa quen thuộc, gỗ tuyết tùng pha lẫn bạc hà, xộc vào mũi cô, gợi lên những kỷ niệm không mời mà đến. Nhưng Tô Mạn không nao núng. Nội tâm cô lúc này là một bức tường thành vững chãi. "Hiểu lầm? Anh nghĩ 3 năm của tôi chỉ là một cơn gió thoảng." Cô tự hỏi thầm, nhưng không để lộ ra ngoài. Thay vào đó, cô giữ giọng bình thản, "Không phải hiểu lầm, là sự thật. Tôi không muốn tiếp tục làm cái bóng của ai đó." Anh cười khẩy, một nụ cười không chạm đến đáy mắt. "Em nghĩ rời khỏi tôi, em sẽ tiến xa hơn trong giới này. Bà Lục là danh hiệu em không thể thiếu." Lời anh như một mũi tên nhắm thẳng vào lòng tự trọng của cô. Tô Mạn cảm thấy máu dồn lên mặt, nhưng cô không hét lên, không khóc lóc. Nội tâm cô rực cháy, "Anh sai rồi. Tôi không cần danh hiệu của anh để tỏa sáng. Tôi sẽ dùng chính đôi tay mình để chứng minh." Cô giơ tay trái lên, chậm rãi tháo chiếc nhẫn cưới bạch kim, biểu tượng của những lời thề xuông, rồi ném thẳng vào thùng rác gần đó. Tiếng kim loại chạm đáy vang lên khô khốc, như tiếng chuông kết thúc một vở kịch dài. Lục Thần cứng người, ánh mắt anh tối sầm lại, lần đầu tiên lộ ra vẻ mất kiểm soát. "Mạn Mạn." Anh vươn tay định nắm lấy cô, nhưng Tô Mạn lùi lại một bước, giọng lạnh tanh, "Đừng chạm vào tôi. Luật sư của anh sẽ liên hệ với Chu Hạo. Ký sớm đi, để cả hai khỏi mất thời gian." Cô quay lưng, bước vào thang máy mà không ngoảnh đầu. Cửa khép lại, cô dựa lưng vào vách kim loại, hít thở sâu. Tim đập thình thịch, không phải vì đau, mà vì một cảm giác lạ lẫm, tự do. Mình làm được rồi, cô nghĩ, khóe môi khẽ cong lên. Sự mạnh mẽ ấy, như một bông hoa nở rộ sau cơn mưa, khiến cô nhận ra cô không yếu đuối, chỉ là chưa từng có cơ hội để mạnh mẽ. Về đến văn phòng luật sư cũ, Tô Mạn cố gắng tập trung vào công việc. Nhưng điện thoại rung liên hồi, không phải từ Lục Thần, mà từ những cuộc gọi thăm hỏi từ đối tác. Tô Linh, trợ lý của cô, bước vào với vẻ mặt lo lắng. "Chị Tô, tin đồn lan nhanh quá. Mọi người đang bàn tán về chuyện tối qua. Có khách hàng hỏi thăm, kiểu như cô Tô ổn không? Em nghĩ họ đang thăm dò." Tô Linh đặt tách cà phê nóng lên bàn, ánh mắt đầy lo âu. Tô Mạn nhấp một ngụm, vị đắng lan tỏa giúp cô tỉnh táo. Nội tâm cô lúc này là một dòng sông cuồn cuộn. "Họ nghĩ tôi sẽ sụp đổ sao? Không, tôi sẽ biến những lời thì thầm ấy thành động lực." Cô mỉm cười với Tô Linh, "Cảm ơn em. Từ giờ, mọi cuộc gọi như vậy, em cứ trả lời rằng tôi bận với dự án lớn và sẽ sớm có thông báo chính thức. Chúng ta không để tin đồn làm lung lay." Tô Linh gật đầu, ánh mắt sáng lên vì sự kiên cường của chị. Buổi chiều, Tô Mạn tham gia một cuộc họp trực tuyến với khách hàng cũ. Khi camera bật, cô thấy những ánh mắt dò xét qua màn hình. Một vị đối tác lớn tuổi, ông Vương, lên tiếng trước. "Cô Tô, nghe nói gần đây cô có chút biến động cá nhân. Chúng tôi lo cho cô thôi." Giọng ông ta khách sáo, nhưng Tô Mạn nhận ra ý tứ, họ đang cân nhắc cắt hợp đồng. Cô mỉm cười chuyên nghiệp, giọng vững vàng, "Cảm ơn ông Vương đã quan tâm. Đúng là tôi đang có thay đổi, nhưng đó là để tập trung hơn vào công việc. Dự án của chúng ta vẫn tiến triển tốt và tôi cam kết sẽ mang lại giá trị cao nhất." Nội tâm cô thì thầm, họ muốn thử thách tôi. Được thôi, tôi sẽ chứng minh mình không cần ai che chở. Cuộc họp kết thúc với những cái gật đầu hài lòng và Tô Mạn biết cô đã vượt qua thử thách đầu tiên. Tối muộn, khi văn phòng vắng vẻ, Tô Mạn ngồi một mình bên cửa sổ, nhìn dòng xe cộ tấp nập dưới phố. Điện thoại rung, một tin nhắn từ Chu Hạo, bản thỏa thuận đã gửi cho bên kia. Họ phản hồi nhanh, nhưng có vẻ không dễ dàng. Cô mỉm cười, xóa tin nhắn. "Không dễ dàng. Tốt, tôi cũng không mong dễ dàng." Sự mạnh mẽ mới nổi lên trong cô không phải là lớp vỏ bọc, mà là một phần của bản thân đã thức tỉnh.
Nó khiến cô háo hức với những ngày sắp tới, những thử thách sẽ rèn luyện cô thành một phiên bản tốt hơn, không còn là cái bóng của bất kỳ ai. Cô đứng dậy, tắt đèn, bước ra khỏi văn phòng. Bóng đêm bao trùm thành phố, nhưng trong lòng Tô Mạn, một vì sao đã bắt đầu lấp lánh. Con đường phía trước, dù đầy gió bão, giờ đây thuộc về riêng cô. Những ngày sau cuộc đối mặt dưới tầng hầm, Tô Mạn lao đầu vào công việc như một cách để lấp đầy khoảng trống đang gặm nhấm linh hồn. Văn phòng luật sư trở thành nơi trú ẩn, nơi cô có thể kiểm soát mọi thứ bằng lý trí sắc bén thay vì để cảm xúc chi phối. Nhưng thế giới bên ngoài không cho cô cơ hội thở. Tin đồn lan truyền như lửa cháy lan ra đồng cỏ, những lời thì thầm từ đồng nghiệp, đối tác, thậm chí từ mạng xã hội bắt đầu xâm chiếm không gian yên bình mà cô cố gắng xây dựng. Sáng nay, khi bước vào văn phòng, Tô Linh đã chờ sẵn với vẻ mặt đầy lo lắng, cầm một tờ báo mạng in vội. "Chị Tô, xem cái này đi. Họ viết về chị và Hạ Tuyết." Tô Mạn cầm tờ giấy, lướt qua tiêu đề, vợ cũ Lục tổng bị thay thế bởi mỹ nhân trẻ tuổi, cuộc chiến ngầm trong giới tài chính. Bài viết đầy những chi tiết bịa đặt, miêu tả cô như một người phụ nữ ghen tị, cố gắng níu kéo danh phận bà Lục bằng cách gây khó dễ cho người mới. Hạ Tuyết được khắc họa như nạn nhân ngây thơ, với những bức ảnh cô ta đăng trên mạng xã hội, một lọ mứt dâu tây kèm chú thích mơ hồ, đủ để khơi gợi trí tò mò của cư dân mạng. Nội tâm Tô Mạn dâng trào một cơn giận dữ nóng bỏng, không phải vì đau đớn nữa, mà vì sự bất công. Họ nghĩ tôi là kẻ yếu đuối, dễ bị dẫm đạp sao? Không, tôi sẽ biến những lời này thành vũ khí, cô tự nhủ, nắm chặt tờ giấy đến nhàu nhĩ. Cô không khóc, không than vãn, thay vào đó, cô gọi ngay cho Chu Hạo, "Chu luật sư, chúng ta cần phản ứng nhanh." Gửi thư cảnh cáo đến các nền tảng đăng tin, yêu cầu xóa bài và xin lỗi công khai. Đồng thời, chuẩn bị hồ sơ kiện nếu cần. Chu Hạo đồng ý, giọng đầy chuyên nghiệp, "Tôi sẽ xử lý." Nhưng cô Tô, áp lực từ Lục tổng có thể tăng. Anh ta đã bắt đầu gây khó khăn với một số khách hàng của chúng ta. Tô Mạn gật đầu, dù anh ta không thấy, "Tôi biết, cảm ơn anh." Cúp máy, cô nhìn ra cửa sổ, dòng xe cộ nhộn nhịp dưới phố như nhắc nhở rằng cuộc sống vẫn tiếp diễn. Nội tâm cô giờ đây là một dòng chảy mạnh mẽ. "Lục thần, anh nghĩ có thể dùng dư luận để ép tôi. Anh sai rồi, tôi sẽ dùng chính sức mình để đứng vững." Buổi chiều, áp lực thực sự ập đến. Ông Trương, một khách hàng lâu năm với dự án thu mua lớn ở châu Âu, gọi điện. Giọng ông ta đầy khó xử, "Cô Tô, về phương án rủi ro mà chúng ta đang làm, công ty chúng tôi có điều chỉnh chiến lược nội bộ, có lẽ sẽ chuyển sang bộ phận pháp lý nội bộ xử lý tiếp." Tô Mạn siết chặt ống nghe, nhận ra ngay đây không phải quyết định tự nguyện. "Ông Trương, ý ông là hủy hợp đồng?" Cô hỏi thẳng, giọng bình tĩnh nhưng sắc bén. Ông ta cười gượng, "Không phải hủy, chỉ tạm điều chỉnh. Chúng tôi vẫn tôn trọng năng lực của cô." Tô Mạn biết rõ lý do, Lục thần đang dùng mối quan hệ để cắt đứt nguồn sống của cô. Nội tâm cô sôi sục, anh ta muốn chứng minh tôi không thể sống thiếu anh ta. "Được, tôi sẽ cho anh ta thấy, Tô Mạn này chưa bao giờ cần dựa dẫm." Chưa hết, email từ Hạ Tuyết đến như một quả bom nổ chậm. Tiêu đề, "Chị Tô, em chỉ muốn giải thích." Nội dung đầy lời lẽ giả tạo quan tâm, kèm theo ảnh chụp màn hình những tin nhắn thân mật giữa cô ta và Lục thần, như thể muốn chứng minh vị trí của mình. "Chị đừng hiểu lầm, em chỉ là bạn bè với anh Thần. Nhưng chị biết đấy, đàn ông đôi khi cần sự tươi mới." Tô Mạn đọc mà cười khẩy, nội tâm dâng lên một cơn khinh bỉ, cô ta nghĩ có thể dùng trò trẻ con này để kích động tôi. "Không, tôi sẽ dùng lý trí để đáp trả." Cô chụp màn hình email, gửi ngay cho Chu Hạo, thêm bằng chứng quấy rối. "Chúng ta sẽ nộp lên tòa nếu cần." Tin đồn không dừng lại ở đó. Trong giờ nghỉ trưa, Tô Mạn nghe loáng thoáng cuộc trò chuyện của hai trợ lý trẻ ở phòng trà, nghe nói chị Tô bị đá vì không giống Diệp Thanh. Thật tội, nhưng ai bảo chị ấy cố gắng bắt chước người ta. Lời nói như kim châm vào tai, nhưng Tô Mạn không lao vào tranh cãi. Cô đẩy cửa bước vào, bình thản lấy cốc nước, giọng nhẹ nhàng, "Công việc hôm nay thế nào rồi?" Hai cô gái đỏ mặt, vội vàng rời đi. Nội tâm Tô Mạn lúc này là một cơn bão tố được kìm nén, họ không biết gì về tôi. Tôi sẽ chứng minh bằng hành động, không phải lời nói. Chiều muộn, một khách hàng khác rút lui với lý do mơ hồ. Tô Mạn ngồi trong văn phòng, nhìn đống hồ sơ chồng chất, cảm thấy áp lực đè nặng. Nhưng thay vì suy sụp, cô mở laptop, bắt đầu lập kế hoạch. "Lục thần, anh muốn chơi?" "Được, tôi sẽ chơi đến cùng." Cô liên hệ với những đồng nghiệp cũ, những người từng bị chèn ép và bắt đầu thu thập thông tin về các dự án của Ruột Capital. Nội tâm cô giờ đây là một ngọn lửa kiên cường, "Tôi không còn là cô gái chờ đợi anh nữa. Tôi sẽ tự tay lấy lại những gì thuộc về mình, và hơn thế nữa." Tối khuya, khi về đến căn hộ tạm thời, Tô Mạn nhận tin nhắn từ mẹ, "Con gái, nhớ ăn uống đầy đủ nhé." Mẹ mơ thấy con cười vui vẻ lắm. Lời nhắn đơn giản khiến cô mỉm cười, nước mắt lăn dài. "Mẹ ơi, con sẽ ổn. Con hứa." Cô tự nhủ, lau khô má. Áp lực hôm nay không làm cô gục ngã, mà khiến cô nhận ra sức mạnh nội tại. Cô sẽ không để Lục thần hay Hạ Tuyết định đoạt số phận mình. Ngày mai, cô sẽ bắt đầu hành động, một bước đi mới, đầy quyết tâm và hy vọng. Chương 2, cơn bão bệnh tật. Những ngày sau khi tin đồn lan rộng, văn phòng luật sư trở nên ngột ngạt hơn bao giờ hết. Tô Mạn dành hầu hết thời gian để xử lý các cuộc gọi từ đối tác, trấn an họ rằng mọi thứ vẫn trong tầm kiểm soát, dù thực tế cô đang chiến đấu với một cơn lốc xoáy vô hình. Sáng nay, khi đang xem xét hồ sơ một vụ tranh chấp thương mại,
Điện thoại rung lên, không phải từ khách hàng, mà từ dì Vương, người hàng xóm thân thiết ở quê nhà. Giọng dì Vương hoảng loạn qua loa, "Mạn Mạn, mau về đi con. Mẹ con ngất xỉu rồi, xe cứu thương vừa đưa bà ấy đi bệnh viện." Tô Mạn cảm thấy thế giới xung quanh chao đảo. Hồ sơ rơi khỏi tay cô, tiếng giấy xào xạc vang lên như tiếng sấm trong tai. "Dì ơi, tình hình thế nào? Bác sĩ nói gì?" Cô hỏi, giọng cố giữ bình tĩnh, nhưng nội tâm đã cuộn trào như sóng dữ. "Mẹ, bà Lý Thục Hoa là chỗ dựa cuối cùng của cô, người phụ nữ đã hy sinh cả đời để nuôi cô khôn lớn sau khi cha ra đi sớm. Bà luôn là nguồn sức mạnh thầm lặng, và giờ đây, ý nghĩ mất bà khiến Tô Mạn như bị bóp nghẹt. Mẹ ơi, con chưa báo hiếu được gì cả." Cô nghĩ thầm, nước mắt lăn dài mà không hay. Dì Vương khóc nức nở, bác sĩ nói, xuất huyết não, tình trạng nặng lắm. "Con mau về đi." Tô Mạn cúp máy, vội vàng thu dọn đồ đạc, lòng như lửa đốt. Trên đường ra sân bay, cô gọi cho Tô Linh, "Em, hủy hết lịch họp hôm nay. Chị phải về quê gấp." Giọng Tô Linh lo lắng, "Chị Tô, có chuyện gì vậy? Chị cần em giúp gì không?" Tô Mạn lắc đầu, dù cô ấy không thấy, "Chị ổn. Giữ văn phòng cho chị." Nội tâm cô lúc này là một vực sâu lo âu, tại sao lại lúc này? Khi mọi thứ đang rối ren, mẹ lại gặp chuyện. Liệu có phải do mình? Do những tin đồn ấy khiến bà lo lắng. Chuyến bay dài dằng dặc, Tô Mạn ngồi bên cửa sổ, nhìn mây trắng trôi qua mà lòng nặng trĩu. Cô nhớ những cuộc gọi gần đây với mẹ, bà luôn hỏi han công việc, giọng đầy tự hào, con gái mẹ giỏi giang lắm. Nhưng Tô Mạn chưa từng kể về những rắc rối với Lục Thần, không muốn bà thêm phiền lòng. "Mẹ ơi, con xin lỗi." Cô thì thầm, bàn tay siết chặt tay vịt ghế. Áp lực tài chính bắt đầu hiện rõ, chi phí bệnh viện, thuốc men có lẽ sẽ ngốn hết khoản tiết kiệm ít ỏi của cô. Với các khách hàng rút lui, thu nhập giảm sút, cô tự hỏi liệu mình có đủ sức gồng gánh. Đến bệnh viện đa khoa số 1, Tô Mạn chạy vội vào hành lang ICU. Mẹ nằm đó, dây nhợ chằng chịt, gương mặt nhợt nhạt dưới ánh đèn trắng. Bác sĩ giải thích, xuất huyết diện rộng, vị trí nguy hiểm. Phẫu thuật là cần thiết, nhưng rủi ro cao, có thể dẫn đến tình trạng thực vật. Lời nói như sét đánh ngang tai. Tô Mạn ngồi bên giường mẹ, cầm bàn tay gầy guộc, nước mắt lặng lẽ rơi. Nội tâm cô hỗn loạn, "Mẹ ơi, con chưa sẵn sàng mất mẹ. Con còn cần mẹ để chia sẻ những chiến thắng sắp tới." Bà là nguồn động viên duy nhất, và giờ, ý nghĩ bà có thể không tỉnh lại khiến cô cảm thấy cô độc hơn bao giờ hết. Áp lực tài chính đè nặng, hóa đơn tạm ứng đã đến, con số khổng lồ khiến Tô Mạn choáng ngợp. Cô gọi cho Chu Hạo, "Về phân chia tài sản, tôi cần tiền mặt nhanh nhất có thể." Chu Hạo đáp, "Tôi sẽ cố gắng, nhưng bên Lục tổng đang trì hoãn." Tô Mạn cúp máy, lòng đầy bất lực. Nội tâm cô đấu tranh, mình phải mạnh mẽ, không thể sụp đổ lúc này. "Mẹ cần mình." Đúng lúc ấy, một giọng nói hiền hòa vang lên, "Luật sư Tô." Cô ngẩng đầu, thấy một người đàn ông cao lớn, mặc áo khoác cashmere xám, cầm giỏ trái cây. Hứa Nghiêm, người cô từng gặp thoáng qua ở diễn đàn pháp luật. "Hứa tổng." Tô Mạn vội lau nước mắt, đứng dậy. "Sao anh lại ở đây?" Hứa Nghiêm đặt giỏ trái cây xuống, giọng nhẹ nhàng, "Mẹ tôi cũng đang điều trị ở đây." Tôi vô tình nghe y tá nhắc tên cô. "Có cần giúp gì không?" Ánh mắt anh chân thành, không một chút thương hại, khiến Tô Mạn cảm thấy ấm áp lạ lùng. Nội tâm cô rung động, người đàn ông này sao lại khác biệt đến vậy? Không ép buộc, chỉ đơn giản là quan tâm. Cô kể ngắn gọn về tình trạng mẹ. Hứa Nghiêm gật đầu, giáo sư Trương ở bệnh viện Đại học Y là chuyên gia hàng đầu về phẫu thuật thần kinh. Ông ấy là bạn cũ của cha tôi. Nếu cô cần, tôi có thể giúp liên hệ. Tô Mạn ngạc nhiên, "Thật sao? Tôi, cảm ơn anh." Nội tâm cô dâng trào hy vọng, có lẽ ông trời chưa bỏ rơi mình. Hứa Nghiêm, anh như một tia sáng trong bóng tối. Anh đưa danh thiếp cá nhân, lịch ông ấy chặt, quyết định nhanh nhé. "Giữ gìn sức khỏe, luật sư Tô. Cô phải vững vàng để chăm sóc bà cụ." Hứa Nghiêm ngồi bên cô một lúc, không hỏi han riêng tư, chỉ lặng lẽ chia sẻ không gian yên bình. Khi anh rời đi, Tô Mạn cầm danh thiếp, lòng nhẹ nhõm hơn. Mình không cô đơn, cô nghĩ, siết chặt nó. Điện thoại rung, Lục Thần gọi. Cô nghe máy, giọng lạnh, "Có chuyện gì?" Anh ta hỏi, "Nghe nói mẹ em bệnh. Cần giúp thì nói." Tô Mạn cười khẩy nội tâm, bây giờ mới quan tâm. "Muộn rồi." Cô đáp, "Không cần. Việc nhà tôi tự lo." Cúp máy, cô cảm thấy một sức mạnh mới mẻ, "Tôi sẽ vượt qua, không cần anh ta." Với sự giúp đỡ của Hứa Nghiêm, mẹ được chuyển viện. Tô Mạn thuê hộ lý, sắp xếp mọi thứ, rồi quay về thành phố. Nội tâm cô giờ đây là một dòng sông kiên định, cơn bão này sẽ qua và tôi sẽ mạnh mẽ hơn. Hy vọng le lói như ánh nắng sau mưa, soi sáng con đường phía trước. Tô Mạn đứng trước tòa nhà kính hiện đại, bảng hiệu mới tinh còn phủ vải đỏ, lấp ló dòng chữ Mạn Thiên luật sư đoàn. Ánh nắng chiều chiếu lên mặt kính, phản chiếu gương mặt cô, không còn nét yếu đuối của những ngày trước, mà là sự kiên định rực rỡ như ngọn lửa vừa bùng cháy. Sau cơn bão bệnh tật của mẹ, cô nhận ra rằng nếu không tự đứng lên, cô sẽ mãi bị cuốn vào vòng xoáy của những lời thì thầm và sức ép từ Lục Thần. Nội tâm cô giờ đây như một cánh đồng sau mưa, bắt đầu nảy mầm sức sống mới. "Tôi không chỉ sống sót, tôi sẽ vươn lên, để mẹ tự hào, để chính tôi tự hào." Quyết định thành lập công ty luật riêng là một bước đi táo bạo.
Tô Mạn đã rút hết khoản tiết kiệm, vay thêm một khoản từ ngân hàng và gọi điện cho những đồng nghiệp cũ, những người từng bị chèn ép hoặc khao khát tự do như cô. Trần Phong, một luật sư kỳ cựu với ánh mắt sắc bén, là người đầu tiên đồng ý. Cô Tô, tôi đã chờ cơ hội này lâu rồi. Làm việc với cô, tôi tin chúng ta sẽ làm nên chuyện. Thẩm Nam, một chuyên gia về tranh tụng quốc tế, cũng gật đầu. Tô Mạn, cô dám nghĩ dám làm, tôi theo cô. Đường Lan, với tài năng phân tích tài chính, mang đến sự nhạy bén cần thiết. Cùng Tô Linh, trợ lý trung thành, họ trở thành đội ngũ nòng cốt. Ngày khai trương, văn phòng rực rỡ hoa tươi và băng rôn chúc mừng. Tô Mạn mặc một bộ váy công sở màu xanh lam, màu sắc cô chưa từng chọn khi còn là bà Lục, bởi Lục Thần thích cô mặc trắng, màu của Diệp Thanh. Hôm nay, cô chọn màu xanh để khẳng định đây là Tô Mạn, không phải cái bóng của ai. Nội tâm cô trào dâng cảm xúc lẫn lộn, phấn khích xen lẫn lo âu. Liệu mình có làm được? Liệu thế giới này có chấp nhận một Tô Mạn không còn mang họ Lục? Nhưng khi cô kéo tấm vải đỏ, tiếng vỗ tay vang lên từ đội ngũ và khách mời, cô biết mình đã bước đúng hướng. Buổi tối, Tô Mạn tổ chức một bữa tiệc nhỏ tại văn phòng. Không rượu vang đắt tiền hay những món ăn xa hoa, chỉ có trà sữa và bánh ngọt, giản dị nhưng ấm áp. Trần Phong nâng cốc trà sữa, cười lớn, "Tô tổng, cô là người đầu tiên tôi thấy mở công ty luật mà đãi trà sữa đấy." Tô Mạn bật cười, lần đầu tiên sau nhiều ngày, nụ cười của cô thật sự rạng rỡ. Nội tâm cô lấp lánh như ánh đèn thành phố, đây là khởi đầu của tôi. Không cần xa hoa, chỉ cần chúng ta đồng lòng. Cô đáp, trà sữa ngọt, nhưng tương lai của chúng ta sẽ còn ngọt hơn. Tuy nhiên, khởi đầu không bao giờ dễ dàng. Ngay tuần đầu, công ty chỉ nhận được vài vụ tư vấn nhỏ. Tô Mạn ngồi trong văn phòng mới, nhìn ra cửa sổ, lòng thoáng chạy, mình đã bỏ tất cả để bắt đầu. Nếu thất bại, mình sẽ mất sạch. Nhưng cô nhanh chóng gạt đi suy nghĩ tiêu cực. Cô mở laptop, bắt đầu phân tích thị trường, tìm kiếm các cơ hội. Nội tâm cô kiên định, Lục Thần từng nói tôi không thể tiến xa, tôi sẽ chứng minh anh ta sai. Cô liên hệ với các doanh nghiệp vừa và nhỏ, những nơi mà Duật Capital chưa vươn tới, đề xuất các gói dịch vụ pháp lý linh hoạt. Cô gọi điện không ngừng, từ sáng đến đêm, giọng nói luôn giữ sự chuyên nghiệp, dù đôi lúc cơ thể mệt mỏi rã rời. Một buổi chiều, khi đang chuẩn bị tài liệu, Tô Linh bước vào, mang theo một email từ Triệu Vân, giám đốc điều hành của Chí Sáng, một công ty công nghệ đang lên. "Chị Tô, họ muốn gặp chị để bàn về vụ tranh chấp bản quyền. Đây là cơ hội lớn." Tô Mạn đọc email, tim đập nhanh. Chí Sáng là một khách hàng tiềm năng, nhưng cô biết đây cũng là bài kiểm tra đầu tiên cho công ty non trẻ của mình. Nội tâm cô rực cháy, đây là sân khấu của tôi. Tôi sẽ không để bất kỳ ai xem thường đội ngũ này. Cuộc gặp với Triệu Vân diễn ra tại một quán cà phê cao cấp. Tô Mạn bước vào, mái tóc buộc cao, nụ cười tự tin. Triệu Vân, một người đàn ông trung niên với ánh mắt sắc sảo, bắt tay cô, "Luật sư Tô, tôi nghe danh cô lâu rồi. Nhưng, cô biết đấy, thị trường đang đồn đại về chuyện cá nhân của cô." Tô Mạn mỉm cười, không để lộ chút dao động, "Cảm ơn ông Triệu đã thẳng thắn. Nhưng tôi ở đây để bàn về Chí Sáng, không phải đời tư của tôi. Tôi đã xem qua vụ kiện bản quyền của công ty ông và tôi tin đội ngũ của mình có giải pháp tốt nhất." Nội tâm cô thầm nghĩ, họ muốn thử thách tôi. Được thôi, tôi sẽ dùng năng lực để đáp trả. Cô trình bày kế hoạch chi tiết, từ phân tích rủi ro pháp lý đến chiến lược thương lượng với đối thủ. Triệu Vân gật gù, ánh mắt dần chuyển từ dò xét sang ấn tượng. "Luật sư Tô, cô rất chuyên nghiệp, tôi sẽ xem xét hợp đồng." Khi rời quán, Tô Mạn thở phào, nhưng không để mình buông lơi. Nội tâm cô rực rỡ, đây chỉ là bước đầu. Tôi sẽ đưa Mạn Thiên lên đỉnh cao, không vì ai khác, mà vì chính mình. Tối muộn, Tô Mạn gọi điện cho mẹ, giờ đã tỉnh lại sau phẫu thuật, dù vẫn yếu. "Mẹ ơi, con mở công ty rồi, mẹ sẽ sớm được thấy con trên TV đấy." Bà Lý cười yếu ớt qua điện thoại, "Con gái mẹ luôn tin con." Lời nói ấy như ngọn gió mát lành, xoa dịu những mệt mỏi trong lòng Tô Mạn. Cô nhìn ra bầu trời đêm lấp lánh sao, tự nhủ, hành trình này là của tôi, dù khó khăn, tôi sẽ không ngừng bước. Tô Mạn đứng trước gương trong văn phòng, chỉnh lại chiếc áo blazer xanh đậm, màu sắc cô chọn để khẳng định sự tự tin mới mẻ. Hôm nay là ngày cô đại diện Mạn Thiên luật sư đoàn tham gia diễn đàn pháp lý quốc tế, nơi vụ tranh chấp bản quyền của Chí Sáng sẽ được đưa ra thảo luận công khai. Đây không chỉ là cơ hội để cô chứng minh năng lực của đội ngũ non trẻ, mà còn là sân khấu để cô bước ra khỏi cái bóng của Lục Thần và những lời thì thầm dai dẳng. Nội tâm cô như một ngọn núi lửa âm ỉ, sẵn sàng bùng nổ. "Hôm nay, tôi không chỉ chiến đấu cho Chí Sáng, mà còn cho chính mình. Tôi sẽ cho họ thấy Tô Mạn không cần bất kỳ danh hiệu nào để tỏa sáng." Cô đến hội trường sớm, nơi các luật sư hàng đầu và giám đốc điều hành tụ họp. Không khí trang trọng, với những bộ vest đắt tiền và những cái bắt tay lịch thiệp. Tô Mạn cảm nhận được những ánh mắt dò xét lướt qua mình, một số tò mò, một số nghi ngờ. Cô ấy là vợ cũ của Lục Thần, đúng không? Nghe nói công ty mới của cô ấy chỉ là trò khởi nghiệp vội vàng. Những lời thì thầm lọt vào tai cô, nhưng cô mỉm cười, đứng thẳng lưng. Nội tâm cô kiên định như thép nguội, họ có thể nói gì tùy thích, tôi sẽ dùng sự thật để bịt miệng họ. Cô tự nhắc nhở bản thân về những đêm thức trắng chuẩn bị hồ sơ, những giờ tranh luận với Trần Phong và Thẩm Nam để xây dựng chiến lược. Đây là trận chiến đầu tiên và cô không cho phép mình thất bại. Triệu Vân, giám đốc Chí Sáng, ngồi cạnh cô, ánh mắt đầy tin tưởng, "Luật sư Tô,
Chúng tôi đặt cược lớn vào cô hôm nay, đừng làm tôi thất vọng. Tô Mạn gật đầu, nụ cười chuyên nghiệp che giấu cơn sóng cảm xúc bên trong. Ông Triệu, tôi không chỉ làm vì chí sáng, mà còn vì danh dự của đội ngũ mình. Nội tâm cô rực cháy, Lục Thần từng nói tôi không thể tiến xa. Hôm nay, tôi sẽ cho anh ta thấy, tôi không chỉ tiến xa, mà còn vượt qua mọi kỳ vọng. Khi đến lượt trình bày, Tô Mạn bước lên bục, ánh đèn sân khấu chiếu thẳng vào cô, như muốn soi rõ từng góc khuất trong tâm hồn. Cô hít sâu, giọng nói vang lên, rõ ràng và sắc bén, kính thưa quý vị, vụ tranh chấp bản quyền của Chí Sáng không chỉ là vấn đề pháp lý, mà còn là câu chuyện về sự công bằng trong cạnh tranh công nghệ. Cô trình bày chi tiết, từ các bằng chứng vi phạm bản quyền đến những rủi ro tài chính mà đối thủ, một tập đoàn công nghệ nước ngoài, đang cố tình che giấu. Mỗi câu nói của cô được chuẩn bị kỹ lưỡng, như mũi tên nhắm thẳng vào điểm yếu của đối phương. Nội tâm cô sục sôi, đây là sân chơi của tôi. Không ai có thể khiến tôi cảm thấy nhỏ bé nữa. Luật sư đối thủ, một người đàn ông trung niên với vẻ ngoài tự tin, đứng dậy phản bác. Luật sư Tô, cô nói về công bằng, nhưng Chí Sáng cũng từng sao chép ý tưởng từ các start-up nhỏ. Cô có bằng chứng nào để bảo vệ một công ty thiếu minh bạch? Câu hỏi như một đòn đánh bất ngờ, nhưng Tô Mạn không nao núng. Cô đã dự đoán trước chiêu trò này. Cảm ơn câu hỏi của ông, cô đáp, giọng bình tĩnh nhưng sắc lạnh. Chí Sáng đã công khai mọi tài liệu nghiên cứu, và tôi có thể cung cấp báo cáo độc lập từ 3 tổ chức quốc tế để chứng minh tính minh bạch của họ. Cô trình chiếu tài liệu, từng con số và biểu đồ hiện lên rõ ràng, khiến hội trường xôn xao. Nội tâm cô reo vang, họ nghĩ tôi dễ bị hạ gục. Sai rồi, tôi đã chuẩn bị cho mọi tình huống. Cuộc tranh luận kéo dài hơn 1 giờ, nhưng Tô Mạn không để đối thủ có cơ hội lấn lướt. Cô trả lời từng câu hỏi với sự tự tin và logic sắc bén, khiến ngay cả những người nghi ngờ ban đầu cũng phải gật gù. Khi cô kết thúc phần trình bày, tiếng vỗ tay vang lên, không ồn ào nhưng đủ để cô cảm nhận được sự công nhận. Triệu Vân nắm tay cô, thì thầm, luật sư Tô, cô thật xuất sắc. Tô Mạn mỉm cười, nhưng trong lòng là một cơn sóng cảm xúc, mình làm được rồi. Đây không chỉ là chiến thắng của Chí Sáng, mà là chiến thắng của chính mình. Tô Mạn, mày không còn là cái bóng của bất kỳ ai. Sau diễn đàn, một vài phóng viên tiếp cận cô, muốn phỏng vấn về câu chuyện của vợ cũ Lục Thần. Tô Mạn từ chối khéo léo, tôi ở đây với tư cách luật sư của Mạn Thiên, không phải bất kỳ danh xưng nào khác. Cảm ơn sự quan tâm. Nội tâm cô kiên quyết, tôi không muốn câu chuyện của mình bị bóp méo thành drama. Tôi muốn họ nhớ đến tôi vì năng lực, không phải scandal. Cô rời hội trường, bước chân nhẹ nhàng như chút được gánh nặng. Ánh nắng chiều tà chiếu lên gương mặt cô, mang theo cảm giác tự do mà cô chưa từng cảm nhận rõ ràng đến thế. Tối đó, khi trở về văn phòng, Tô Mạn nhận được email từ Triệu Vân, luật sư Tô, hợp đồng chính thức sẽ được ký vào tuần tới. Chúc mừng cô và đội ngũ. Tô Linh reo lên khi nghe tin, ôm chầm lấy cô, chị Tô, chị đỉnh quá. Tô Mạn cười lớn, nhưng trong lòng là một dòng chảy ấm áp, đây là bước đầu tiên. Tôi đã chứng minh được mình có thể làm được. Nhưng con đường phía trước còn dài, và tôi sẽ không dừng lại. Khi văn phòng đã vắng, Tô Mạn ngồi lại một mình, nhìn tấm ảnh mẹ trên bàn làm việc. Bà đã ổn hơn, dù vẫn cần thời gian hồi phục. Mẹ ơi, con thắng trận đầu rồi, cô thì thầm, mắt long lanh. Nội tâm cô giờ đây là một bầu trời sau cơn giông, trong trẻo và đầy hy vọng. Lục Thần, Hạ Tuyết hay bất kỳ ai, không ai có thể cản bước tôi nữa. Tôi sẽ xây dựng đế chế của riêng mình bằng chính đôi tay này. Cô tắt đèn, bước ra khỏi văn phòng, sẵn sàng cho những thử thách tiếp theo, với trái tim rực rỡ như ngọn lửa không bao giờ tắt. Ánh đèn neon từ các tòa cao ốc bên ngoài văn phòng hắt lên cửa kính, tạo thành những vệt sáng lấp lánh như sao đêm. Tô Mạn ngồi tại bàn làm việc, trước mặt là một chồng tài liệu về các dự án của Ruột Capital, những thông tin cô đã âm thầm thu thập sau chiến thắng tại diễn đàn Chí Sáng. Chiến thắng ấy không chỉ mang về hợp đồng lớn mà còn củng cố vị thế của Mạn Thiên luật sư đoàn trong giới pháp lý. Nhưng Tô Mạn biết, Lục Thần không phải người dễ dàng chấp nhận thất bại. Những tin đồn dai rằng những hợp đồng bị hủy và cả những email quấy rối từ Hạ Tuyết vẫn tiếp tục như những mũi dao vô hình. Nội tâm cô giờ đây là một hồ nước sâu thẳm, mặt ngoài tĩnh lặng nhưng bên dưới là dòng chảy cuồn cuộn. Lục Thần, anh muốn ép tôi vào đường cùng. Được thôi, tôi sẽ cho anh thấy, tôi không phải con mồi dễ săn. Sáng hôm đó, Tô Linh bước vào văn phòng với vẻ mặt căng thẳng. Chị Tô, có người vừa gửi một bài viết ẩn danh lên diễn đàn nội bộ ngành luật. Họ nói Mạn Thiên đang lôi kéo khách hàng bằng cách không minh bạch. Cô đưa tablet cho Tô Mạn, màn hình hiển thị bài đăng với hàng trăm lượt chia sẻ. Nội dung bài viết không chỉ công kích năng lực của cô mà còn bóng gió rằng cô lợi dụng danh tiếng cũ của bà Lục để thao túng khách hàng. Tô Mạn đọc mà môi khẽ cong lên, không phải vì đau đớn, mà vì một sự khinh bỉ lạnh lùng. Nội tâm cô sục sôi, họ nghĩ những chiêu trò rẻ tiền này sẽ khiến tôi gục ngã. Họ không biết Tô Mạn này đã học được cách chiến đấu từ chính những vết thương. Cô gọi đội ngũ vào họp khẩn. Trần Phong, với ánh mắt sắc bén như dao, đề xuất chúng ta cần phản ứng nhanh, công khai minh bạch mọi hợp đồng lớn. Tôi sẽ soạn một báo cáo tài chính để dập tắt tin đồn. Thẩm Nam gật đầu, tôi sẽ kiểm tra nguồn gốc bài đăng. Có vẻ đây là chiêu của ai đó trong Ruột Capital. Tô Mạn gật đầu, giọng bình tĩnh, làm đi. Chúng ta không chỉ dập tắt tin đồn, mà còn phải biến nó thành cơ hội để khẳng định uy tín. Nội tâm cô rực cháy, Lục Thần, anh muốn chơi trò bẩn. Tôi sẽ chơi lại, nhưng theo cách của tôi, công khai, đàng hoàng và không khoan nhượng.
Trong khi đội ngũ bắt tay vào việc, Tô Mạn nhận được một cuộc gọi bất ngờ từ Hứa Nghiêm. Giọng anh trầm ấm qua điện thoại, "Luật sư Tô, tôi nghe nói cô đang gặp rắc rối với tin đồn. Nếu cần hỗ trợ, cứ nói nhé." Tô Mạn khẽ mỉm cười, cảm giác ấm áp len lỏi vào lòng như ánh nắng giữa ngày đông. Nội tâm cô rung động, người đàn ông này sao luôn xuất hiện đúng lúc. Anh ấy không hứa hẹn gì lớn lao, nhưng sự chân thành ấy khiến tôi muốn tin tưởng. Cô đáp, "Cảm ơn anh, Hứa tổng. Tôi sẽ xử lý, nhưng nếu cần, tôi sẽ liên hệ." Sau cuộc gọi, cô nhìn ra cửa sổ, tự nhủ, tôi không cần ai cứu, nhưng biết rằng có người quan tâm khiến tôi mạnh mẽ hơn. Hành trình của Tô Mạn trong những ngày này là một chuỗi những đêm dài không ngủ, những giờ phân tích dữ liệu và xây dựng chiến lược. Cô lặn sâu vào các tài liệu của Giật Capital, phát hiện một số giao dịch bất thường liên quan đến một dự án bất động sản lớn mà Lục Thần đang điều hành. Cô liên hệ với một nguồn tin cũ, một nhân viên tài chính từng làm việc cho Giật Capital, người đã nghỉ việc vì áp lực từ Lục Thần. Qua những cuộc gặp bí mật tại một quán trà nhỏ ở ngoại ô, cô thu thập được bằng chứng về việc công ty của Lục Thần có thể đã sử dụng quỹ đầu tư không minh bạch để thổi phồng giá trị dự án. Nội tâm cô dâng trào, đây là cơ hội, không phải để trả thù cá nhân, mà để bảo vệ những người có thể bị tổn hại. Nhưng anh, Lục Thần, sẽ phải trả giá cho sự kiêu ngạo của mình. Cô giao bằng chứng cho Thẩm Nam để phân tích thêm, đồng thời chuẩn bị một báo cáo gửi đến cơ quan quản lý tài chính. Nhưng cô biết, hành động này sẽ như ném một hòn đá vào tổ ong. Lục Thần không phải kẻ dễ đối phó, và cô cần sẵn sàng cho phản ứng dữ dội từ anh ta. Nội tâm cô lúc này là một chiến trường, tôi sợ không? Có, nhưng nỗi sợ ấy không thể ngăn cản tôi. Tôi đã đi quá xa để quay đầu. Một buổi chiều, khi Tô Mạn đang kiểm tra email, một tin nhắn từ số lạ xuất hiện, "Cô Tô, cẩn thận đấy. Đừng nghĩ mình có thể lật đổ Lục tổng." Kèm theo là một bức ảnh chụp cô tại quán trà hôm trước. Tô Mạn nắm chặt điện thoại, tim đập nhanh, nhưng không phải vì hoảng loạn. Nội tâm cô lạnh như băng, quấy rối tôi. Tốt thôi, điều đó chỉ chứng minh anh ta đang sợ. Cô lập tức lưu tin nhắn, chuyển cho đội ngũ an ninh mạng mà Trần Phong giới thiệu. Tìm nguồn gốc tin nhắn này, cô ra lệnh, giọng không chút dao động. Cô biết, đây là dấu hiệu Lục Thần đã nhận ra cô không còn là con cờ dễ điều khiển. Tối muộn, Tô Mạn trở về căn hộ, ngồi bên cửa sổ với một tách trà nóng. Cô mở điện thoại, xem lại ảnh mẹ chụp tuần trước, bà ngồi trên ghế bệnh viện, nụ cười yếu ớt nhưng đầy yêu thương. "Mẹ ơi, con đang chiến đấu, không chỉ vì con, mà vì cả những ngày tháng mẹ đã hy sinh." Cô thì thầm, mắt long lanh. Nội tâm cô giờ đây là một ngọn gió mạnh mẽ. "Lục Thần, Hạ Tuyết hay bất kỳ ai, các người có thể cố gắng kéo tôi xuống, nhưng tôi sẽ đứng dậy, lần nào cũng vậy." Cô đặt tách trà xuống, mở laptop, bắt đầu soạn thảo kế hoạch cho bước tiếp theo. Hành trình trả thù của cô đã bắt đầu, không ồn ào, không drama, mà sắc bén và đầy tính toán, như một ván cờ mà cô quyết tâm thắng. Chương 3, tương lai ánh sáng. Tô Mạn đứng trước cửa kính lớn của văn phòng, ánh đèn thành phố phản chiếu trên gương mặt cô, sắc lạnh nhưng rực rỡ như một lưỡi dao vừa được mài sắc. Sau những ngày dài chuẩn bị, hôm nay là buổi phỏng vấn trực tiếp trên sóng truyền hình về vụ kiện Đông Cảnh, một dự án bất động sản lớn mà Giật Capital của Lục Thần đứng sau, với những lỗ hổng tài chính mà cô đã âm thầm phát hiện. Đây không chỉ là một vụ kiện, mà là một đòn đánh trực diện vào đế chế của Lục Thần, nơi anh từng nghĩ mình bất khả chiến bại. Nội tâm Tô Mạn như một cơn bão lửa, vừa phấn khích vừa kìm nén. "Lục Thần, anh nghĩ tôi sẽ mãi là con cờ trong tay anh. Hôm nay, tôi sẽ khiến anh hiểu, tôi là đối thủ mà anh không thể xem thường." Cô đã chuẩn bị kỹ lưỡng cho buổi phỏng vấn này. Mạn Thiên luật sư đoàn đã phối hợp với một nhóm điều tra độc lập để thu thập bằng chứng về việc Giật Capital sử dụng các quỹ đầu tư không minh bạch để thổi phồng giá trị dự án Đông Cảnh. Những tài liệu này, kết hợp với báo cáo từ cơ quan quản lý tài chính, là vũ khí sắc bén nhất của cô. Nội tâm cô rực cháy, đây không phải trả thù cá nhân. Đây là công lý, cho những người bị lừa dối, và cho chính tôi, người đã bị anh trà đạp suốt 3 năm. Nhưng sâu thẳm, cô biết, ngọn lửa này cũng bắt nguồn từ nỗi đau ngày ấy, khi anh để cô lạc lõng trong chính ngôi nhà của mình. Tại trường quay, ánh đèn sân khấu chói lòa, máy quay sẵn sàng ghi hình. Người dẫn chương trình, một phụ nữ với giọng nói sắc sảo, giới thiệu, "Hôm nay, chúng ta có luật sư Tô Mạn từ Mạn Thiên luật sư đoàn, người đang đại diện cho các nhà đầu tư nhỏ lẻ trong vụ kiện chống lại dự án Đông Cảnh. Cô Tô, cô có thể chia sẻ về những phát hiện của mình." Tô Mạn mỉm cười, giọng bình tĩnh nhưng sắc bén như lưỡi dao, "Cảm ơn chị. Dự án Đông Cảnh, dưới sự điều hành của Giật Capital, đã công bố lợi nhuận không thực tế, dựa trên các giao dịch tài chính không minh bạch. Chúng tôi có bằng chứng về việc chuyển quỹ trái phép và báo cáo sai lệch gửi đến cổ đông." Cô trình chiếu tài liệu, từng con số hiện lên rõ ràng trên màn hình lớn, khiến khán phòng xôn xao. Nội tâm cô reo vang, đây là khoảnh khắc của tôi. "Lục Thần, anh có thấy không? Tôi không còn là Tô Mạn yếu đuối của ngày xưa." Người dẫn chương trình đặt câu hỏi sắc bén, "Cô Tô, những cáo buộc này nhắm trực tiếp vào Lục Thần, CEO của Giật Capital, người từng là chồng cũ của cô. Liệu đây có phải động cơ cá nhân?" Câu hỏi như một mũi tên độc, nhưng Tô Mạn đã chuẩn bị. Cô nhìn thẳng vào máy quay, ánh mắt không dao động, "Tôi ở đây với tư cách luật sư, đại diện cho công lý và quyền lợi của các nhà đầu tư. Quá khứ cá nhân của tôi không liên quan. Những gì tôi trình bày dựa trên sự thật và bằng chứng." Nội tâm cô sục sôi, "Họ muốn kéo tôi vào drama. Không, tôi sẽ khiến họ phải tập trung vào sự thật."
Câu trả lời của cô nhận được cái gật đầu từ khán giả trong trường quay và cô cảm nhận được sức mạnh từ sự công nhận ấy. Sau buổi phỏng vấn, mạng xã hội bùng nổ. Hashtag thăng DONGCANHSCANDAL leo lên top xu hướng với hàng ngàn bình luận ca ngợi sự chuyên nghiệp của Tô Mạn và chỉ trích The Capital. Nhưng cô biết, chiến thắng này chỉ là bước đầu. Lục Thần sẽ không ngồi yên. Nội tâm cô căng thẳng nhưng kiên định, anh ta sẽ phản công, nhưng tôi đã sẵn sàng. Đây là ván cờ của tôi và tôi sẽ chơi đến cùng. Chiều muộn, Tô Mạn nhận được tin nhắn từ Chu Hạo, cô Tô, The Capital vừa gửi thư yêu cầu thương lượng. Nhưng họ cũng đang gây áp lực lên các đối tác của chúng ta. Cẩn thận. Cô mỉm cười lạnh, lưu tin nhắn vào hồ sơ. Lục Thần, anh càng phản kháng, càng chứng minh anh đang sợ. Cô nghĩ thầm, lòng dâng trào một cảm giác thỏa mãn. Nhưng ngay sau đó, một cuộc gọi từ số lạ khiến cô khựng lại. Giọng nói méo mó qua bộ lọc âm thanh vang lên, cô Tô, dừng lại đi, nếu không muốn mẹ cô gặp nguy hiểm. Tô Mạn siết chặt điện thoại, tim đập mạnh. Nội tâm cô như bị xé toạc, họ dám động đến mẹ tôi. Không, tôi sẽ không để họ thắng bằng cách này. Cô lập tức liên hệ với đội an ninh, yêu cầu giám sát bệnh viện nơi mẹ đang điều trị. Dù sợ hãi, cô tự nhủ, tôi không thể để nỗi sợ kiểm soát. Đây là chiến đấu vì mẹ, vì chính mình. Tối đó, Tô Mạn đối mặt với Lục Thần tại sảnh tòa nhà The Capital, nơi cô đến để nộp thêm tài liệu cho cơ quan điều tra. Anh đứng đó, bộ vest đen ôm sát, ánh mắt lạnh như băng. Mạn Mạn, em nghĩ mình có thể hạ tôi bằng mấy trò này. Giọng anh trầm thấp, mang theo sự khinh miệt quen thuộc. Tô Mạn bước tới, chỉ cách anh một bước, ánh mắt không hề né tránh. Lục Thần, đây không phải trò chơi. Đây là công lý. Anh đã sai khi nghĩ tôi sẽ mãi im lặng. Nội tâm cô như một lưỡi kiếm sắc, anh từng khiến tôi cảm thấy mình vô giá trị. Giờ đây, tôi sẽ khiến anh trả giá cho sự kiêu ngạo đó. Lục Thần cười khẩy, nhưng cô nhận ra sự căng thẳng trong ánh mắt anh. Lần đầu tiên, anh không còn là người kiểm soát. Em sẽ hối hận, anh nói, giọng đe dọa. Tô Mạn quay lưng, bước đi, giọng nhẹ nhàng nhưng sắc lạnh, người hối hận sẽ là anh. Khi bước ra khỏi tòa nhà, ánh đèn đường chiếu lên bóng dáng cô, thẳng tắp và kiên cường. Nội tâm cô bùng cháy, chiến thắng đông cảnh là của tôi, nhưng đây chưa phải kết thúc. Lục Thần, tôi sẽ khiến anh hiểu, Tô Mạn này không bao giờ khuất phục. Cô trở về văn phòng, đội ngũ đang chờ với nụ cười phấn khởi. Tô Linh reo lên, chị Tô, chị lên top tìm kiếm rồi. Mọi người gọi chị là nữ hoàng pháp lý. Tô Mạn cười nhẹ, nhưng lòng cô vẫn nặng trĩu. Cô biết trận chiến này chỉ là khởi đầu và Lục Thần sẽ không dễ dàng buông tha. Nội tâm cô kiên định, tôi đã đi quá xa để dừng lại. Dù con đường phía trước đầy gió bão, tôi sẽ bước tiếp, vì mẹ, vì chính mình và vì những người tin tưởng tôi. Tô Mạn ngồi trong văn phòng, ánh sáng từ màn hình laptop chiếu lên gương mặt cô, lộ rõ đôi mắt sắc bén nhưng đầy mỏi mệt. Chiến thắng vụ đông cảnh đã đưa tên tuổi Mạn Thiên luật sư đoàn lên một tầm cao mới, nhưng cũng làm tăng áp lực từ The Capital. Những ngày qua, cô nhận thấy một số tài liệu nội bộ bị rò rỉ, những email quan trọng không đến được đúng người nhận. Nội tâm cô như một bầu trời giông bão, có kẻ đang chơi sau lưng mình. Nếu không tìm ra, tất cả những gì mình xây dựng sẽ sụp đổ. Cô biết Lục Thần đang phản công và lần này anh ta nhắm vào điểm yếu nhất của cô, lòng tin. Sáng hôm đó, Tô Linh bước vào, vẻ mặt căng thẳng. Chị Tô, báo cáo chúng ta chuẩn bị cho Tinh Huy bị gửi nhầm sang một công ty đối thủ. May mà họ báo lại, nhưng có vẻ không phải lỗi hệ thống. Tô Mạn siết chặt bút, tim đập mạnh. Tinh Huy là khách hàng lớn tiếp theo, một tập đoàn công nghệ đang cần hỗ trợ pháp lý cho thương vụ sáp nhập quốc tế. Nếu mất hợp đồng này, Mạn Thiên sẽ rơi vào khủng hoảng tài chính. Nội tâm cô sục sôi, nội gian, ai đó trong đội ngũ đang phản bội mình. Nhưng ai? Và tại sao? Cô ra lệnh, Tô Linh, kiểm tra lịch sử email và truy cập hệ thống. Không nói với ai, kể cả Trần Phong hay Thẩm Nam. Cô bắt đầu điều tra, từng bước cẩn thận như một thợ săn lần theo dấu vết. Cô yêu cầu đội an ninh mạng phân tích dữ liệu truy cập, đồng thời âm thầm theo dõi hành vi của các thành viên trong nhóm. Nội tâm cô rối bời, họ là những người mình tin tưởng, những người cùng mình khởi nghiệp từ con số 0. Liệu mình có quá đa nghi? Nhưng cô không thể mạo hiểm. Mỗi đêm, cô ngồi lại văn phòng đến khuya, kiểm tra từng chi tiết, lòng nặng trĩu, mình không muốn nghi ngờ họ, nhưng mình phải bảo vệ Mạn Thiên, bảo vệ mẹ và cả giấc mơ của chính mình. Trong lúc đó, Hướng Nghiêm liên lạc. Anh mời cô đến một quán cà phê nhỏ ven sông, nơi ánh đèn lung linh phản chiếu trên mặt nước. Luật sư Tô, tôi nghe nói về rắc rối nội bộ của cô. Tôi có vài nguồn tin có thể giúp, anh nói, giọng trầm ấm, ánh mắt chân thành. Tô Mạn nhìn anh, lòng khẽ rung động, người đàn ông này luôn xuất hiện đúng lúc. Anh ấy không hứa hẹn gì lớn lao, nhưng sự hiện diện của anh ấy khiến mình cảm thấy an toàn. Cô kể ngắn gọn về nghi ngờ nội gian và Hướng Nghiêm gật đầu, tôi có một người bạn làm trong lĩnh vực an ninh mạng. Anh ấy từng xử lý các vụ rò rỉ dữ liệu lớn. Nếu cô đồng ý, tôi sẽ sắp xếp để anh ấy hỗ trợ. Nội tâm Tô Mạn ấm áp, Hướng Nghiêm, anh không chỉ là đồng minh mà còn là ánh sáng trong những ngày tăm tối của mình. Với sự giúp đỡ của Hướng Nghiêm, đội an ninh mạng nhanh chóng phát hiện ra nguồn gốc rò rỉ, một tài khoản phụ thuộc về Đường Lan, chuyên gia tài chính của Mạn Thiên. Tô Mạn sững sờ. Đường Lan, với nụ cười rạng rỡ và sự tận tụy, là người cô ít nghi ngờ nhất. Nội tâm cô như bị xé toạc, tại sao?
Lan. Chúng ta đã cùng nhau xây dựng mọi thứ từ đầu. Cô quyết định đối mặt trực tiếp. Trong phòng họp, cô gọi riêng Đường Lan, giọng bình tĩnh nhưng sắc lạnh. Lan, chị có bằng chứng em đã gửi tài liệu nội bộ cho Giật Capital. Em có gì để nói không? Đường Lan tái mặt, đôi tay run rẩy, nhưng cô ta im lặng. Cuối cùng, cô ta cúi đầu. Chị Tô, em xin lỗi, họ đe dọa sẽ công khai chuyện gia đình em không còn lựa chọn. Tô Mạn nhìn Đường Lan, lòng đau như cắt. Nội tâm cô giằng xé, mình muốn giận, muốn trừng phạt, nhưng mình hiểu cảm giác bị ép vào đường cùng. Cô hít sâu, nói, Lan, em rời đi ngay hôm nay. Chị sẽ không kiện, nhưng em không còn chỗ trong Mạn Thiên nữa. Khi Đường Lan rời phòng, nước mắt lăn dài, Tô Mạn quay mặt đi, che giấu sự yếu đuối thoáng qua. Nội tâm cô kiên định, mình không thể mềm lòng. Đây là bài học, tin tưởng là cần thiết, nhưng mù quáng là chết người. Hứa Nghiêm, sau khi biết kết quả, gửi một tin nhắn ngắn, cô làm tốt lắm, Tô Mạn. Đừng để chuyện này làm cô dao động. Lời nhắn như một làn gió mát, xoa dịu cơn bão trong lòng cô. Nội tâm cô rung động, Hứa Nghiêm, anh không chỉ giúp tôi chiến thắng, mà còn khiến tôi muốn trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Cô trả lời, cảm ơn anh, tôi sẽ không dừng lại. Hứa Nghiêm đề xuất hợp tác với Tinh Huy, giới thiệu cô với Triệu Yên, phó chủ tịch tập đoàn. Cô ấy là bạn cũ của tôi. Cô Tô, tôi tin cô sẽ làm tốt, anh nói, ánh mắt lấp lánh niềm tin. Cuộc gặp với Triệu Yên diễn ra suôn sẻ. Tô Mạn trình bày chiến lược pháp lý cho thương vụ sáp nhập, nhấn mạnh khả năng giảm thiểu rủi ro quốc tế. Triệu Yên gật đầu, luật sư Tô, tôi ấn tượng với cách cô xử lý vụ Đông Cảnh. Tinh Huy sẽ ký hợp đồng với Mạn Thiên. Nội tâm Tô Mạn như nở hoa, đây là chiến thắng không chỉ của tôi, mà của cả đội ngũ. Lục Thần, anh có thấy không? Tôi đang tiến lên, từng bước, không cần anh. Hứa Nghiêm, đứng ngoài cuộc, đã âm thầm kết nối các mối quan hệ, giúp cô củng cố vị thế. Nội tâm cô biết ơn, anh ấy không bao giờ đòi hỏi gì, nhưng sự hiện diện của anh ấy là sức mạnh lớn nhất của tôi lúc này. Tối muộn, Tô Mạn nhận được email từ Lục Thần, Mạn Mạn, em nghĩ mình thắng rồi. Chưa đâu, Tinh Huy sẽ không cứu được em. Cô cười lạnh, xóa email. Nội tâm cô rực cháy, Lục Thần, anh sai rồi. Tôi không cần ai cứu. Tôi tự cứu mình, và tôi sẽ khiến anh trả giá. Với sự hỗ trợ của Hứa Nghiêm, cô chuẩn bị cho trận chiến tiếp theo, lòng đầy quyết tâm. Hành trình trả thù không còn là cơn giận bùng nổ, mà là một kế hoạch sắc bén, được dẫn dắt bởi lý trí và sự đồng hành thầm lặng của một người đàn ông đang dần trở thành điểm tựa trong lòng cô. Tô Mạn đứng trước cửa sổ văn phòng, ánh hoàng hôn đỏ rực trải dài trên đường chân trời, như một lời nhắc nhở rằng mọi thứ, dù huy hoàng đến đâu, đều có thể tàn lụi. Vụ Đông Cảnh và hợp đồng với Tinh Huy đã đặt Mạn Thiên luật sư đoàn vào tâm điểm chú ý, nhưng cũng đẩy cô vào lằn danh nguy hiểm. Bằng chứng về các giao dịch không minh bạch của Giật Capital đã được chuyển đến cơ quan điều tra, và Lục Thần, với đế chế từng bất khả chiến bại, đang lung lay. Nhưng Tô Mạn biết, một con thú bị dồn vào chân tường sẽ cắn lại dữ dội nhất. Nội tâm cô như một ngọn sóng lớn, vừa kiêu hãnh vì những gì đã đạt được, vừa căng thẳng trước cơn bão sắp ập đến. Lục Thần, anh có thể phản kháng, nhưng tôi đã đi quá xa để dừng lại. Đây là công lý, không phải trả thù. Sáng hôm đó, Trần Phong bước vào với một tập tài liệu dày. Chị Tô, chúng ta tìm thấy thêm bằng chứng. Một số giao dịch của Giật Capital liên quan đến quỹ đầu tư nước ngoài có dấu hiệu rửa tiền. Nếu nộp cái này, Lục Thần sẽ không còn đường lui. Tô Mạn lật từng trang, tim đập nhanh. Đây là đòn cuối cùng, nhưng cũng là đòn nguy hiểm nhất. Nội tâm cô giằng xé, mình muốn anh ta trả giá, nhưng mình có đang đi quá xa không? Không, đây không phải vì hận thù, mà vì những người đã bị anh ta lừa dối. Cô gật đầu, gửi đi, nhưng tăng cường bảo mật. Lục Thần sẽ không ngồi yên. Quả nhiên, chỉ vài giờ sau, một cuộc gọi từ số lạ vang lên. Giọng nói méo mó qua bộ lọc âm thanh, cô Tô, cô nghĩ mình thông minh. Rút lại hồ sơ, nếu không bệnh viện sẽ không an toàn. Tô Mạn siết chặt điện thoại, cơn giận bùng lên như lửa. Nội tâm cô như bị xé toạc, họ dám đe dọa mẹ tôi lần nữa. Lục Thần, anh thấp hèn đến vậy sao? Cô lập tức liên hệ với đội an ninh, yêu cầu tăng cường giám sát tại bệnh viện nơi mẹ cô đang hồi phục. Dù sợ hãi, cô tự nhủ, tôi không thể để họ thắng bằng cách này. Mẹ là động lực của tôi, và tôi sẽ bảo vệ bà. Trong lúc đó, Tô Linh phát hiện một chi tiết bất thường, một nhân viên mới được tuyển vào sau vụ Đường Lan có hành vi đáng ngờ khi truy cập hệ thống ngoài giờ. Tô Mạn quyết định giăng bẫy. Cô tạo một tài liệu giả chứa thông tin sai lệch về kế hoạch pháp lý của Tinh Huy và cố ý để nhân viên đó tiếp cận. Đúng như dự đoán, tài liệu bị rò rỉ sang Giật Capital chỉ sau một đêm. Tô Mạn đối mặt nhân viên đó trong phòng họp, giọng lạnh như băng, cậu có 3 phút để giải thích. Anh ta lúng túng, cuối cùng thừa nhận đã bị mua chuộc bởi một giám đốc cấp cao của Giật Capital. Tô Mạn sa thải ngay lập tức, nhưng lòng cô nặng trĩu, lại một lần nữa, mình phải nghi ngờ chính đội ngũ của mình. Nhưng lần này, tôi sẽ không để bất kỳ kẽ hở nào. Cô chuyển bằng chứng về nội gian mới cho cơ quan điều tra, đồng thời công khai một tuyên bố trên mạng xã hội, Mạn Thiên luật sư đoàn cam kết minh bạch và bảo vệ quyền lợi khách hàng. Mọi hành vi phá hoại sẽ bị xử lý nghiêm khắc. Bài đăng nhận được hàng nghìn lượt ủng hộ, nhưng cũng kéo theo những bình luận ác ý từ các tài khoản ẩn danh, rõ ràng được thuê để công kích cô. Nội tâm cô kiên định, họ muốn kéo tôi xuống bùn lầy. Không, tôi sẽ đứng trên cao, để họ thấy tôi không bao giờ khuất phục.
Buổi tối, Lục Thần xuất hiện bất ngờ tại văn phòng của cô. Anh đứng ở cửa, bộ vest xám nhăn nhúm, ánh mắt không còn sự kiêu ngạo thường thấy. Mạn Mạn, em muốn gì? Tiền, danh tiếng. Dừng lại đi, tôi có thể cho em tất cả. Giọng anh khàn khàn, gần như van xin. Tô Mạn nhìn anh, lòng không còn đau như trước, chỉ còn một sự xa cách lạnh lùng. Nội tâm cô tĩnh lặng như mặt hồ. Anh nghĩ tôi làm tất cả vì tiền? Không, Lục Thần, tôi chỉ muốn công lý cho những người bị anh thao túng và cho chính tôi, người từng bị anh biến thành cái bóng. Cô bước tới, giọng sắc bén, anh thua rồi. Không phải vì tôi mạnh hơn, mà vì anh đã chọn sai con đường. Lục Thần nắm tay cô, ánh mắt lóe lên sự tuyệt vọng. Mạn Mạn, chúng ta từng có những ngày tốt đẹp. Em không nhớ sao? Tô Mạn rút tay ra, mỉm cười nhạt, tôi nhớ. Nhưng tôi cũng nhớ cách anh khiến tôi cảm thấy mình vô giá trị. Tạm biệt, Lục Thần. Cô quay lưng, bước vào văn phòng, đóng cửa lại. Nội tâm cô như chút được gánh nặng, tôi không còn hận anh nữa. Tôi chỉ tiếc cho những năm tháng đã qua. Nhưng giờ đây, tôi tự do. Vài ngày sau, cơ quan điều tra công bố kết quả, Ruột Capital bị phạt nặng vì vi phạm tài chính và Lục Thần bị yêu cầu từ chức. Tin tức lan nhanh, mạng xã hội bùng nổ với hashtag sự sụp đổ của Ruột Capital. Tô Mạn ngồi trong văn phòng, đọc báo cáo, lòng nhẹ nhõm nhưng không hả hê. Nội tâm cô trầm lắng, đây không phải chiến thắng để khoe khoang. Đây là sự giải thoát cho tôi và cho những người đã tin tưởng tôi. Cô nhận được tin nhắn từ Hứa Nghiêm, chúc mừng, luật sư Tô. Cô mạnh mẽ hơn tôi tưởng. Cô mỉm cười, lòng ấm áp, Hứa Nghiêm, anh không biết đâu, sự ủng hộ của anh đã giúp tôi đi đến ngày hôm nay. Tối muộn, Tô Mạn gọi điện cho mẹ, giọng rạng rỡ, mẹ ơi, con thắng rồi. Mẹ sẽ sớm được về nhà với con. Bà Lý cười yếu ớt, con gái mẹ luôn biết con làm được. Tô Mạn tắt máy, nhìn ra bầu trời đêm lấp lánh. Nội tâm cô như một dòng sông yên bình, Lục Thần, anh đã thua, không phải vì tôi, mà vì chính sự kiêu ngạo của anh. Còn tôi sẽ tiếp tục tiến lên, vì mẹ, vì đội ngũ và vì chính mình. Tô Mạn đứng trên ban công văn phòng mới của Mạn Thiên luật sư đoàn, gió mát lành lùa qua, mang theo hương hoa nhài từ những chậu cây nhỏ mà Tô Linh tỉ mỉ chăm sóc. Ánh bình minh trải dài trên thành phố, từng tia nắng vàng như vẽ lên một bức tranh hy vọng, xua tan những bóng tối từng giam cầm cô. Vụ đông cảnh và sự sụp đổ của Ruột Capital đã khép lại, với Lục Thần bị buộc rời ghế CEO, công ty anh ta chìm trong khủng hoảng. Nhưng với Tô Mạn, chiến thắng này không phải để khoe khoang, mà là cánh cửa mở ra một hành trình mới, hành trình sống cho chính mình. Nội tâm cô như một bầu trời trong trẻo sau cơn giông, tôi đã từng nghĩ mình chỉ có thể là cái bóng. Giờ đây, tôi là ánh sáng và tôi sẽ tỏa sáng theo cách của riêng mình. Sáng hôm đó, văn phòng rộn ràng sức sống. Mạn Thiên nhận được hàng loạt đề nghị hợp tác từ các tập đoàn lớn, từ công nghệ đến bất động sản. Hợp đồng với Tinh Huy đã được ký và Triệu Yên, phó chủ tịch tập đoàn, gửi một lãng hoa kèm lời nhắn, luật sư Tô, cô là đối tác xuất sắc nhất chúng tôi từng có. Tô Linh reo lên, chạy quanh văn phòng với nụ cười rạng rỡ, trong khi Trần Phong và Thẩm Nam vỗ tay chúc mừng. Tô Mạn nhìn đội ngũ của mình, lòng tràn đầy ấm áp, đây là gia đình mới của tôi, những người đã cùng tôi vượt qua mọi sóng gió. Cô đứng dậy, giọng chắc chắn, cảm ơn các bạn. Mạn Thiên không chỉ là công ty, mà là ước mơ của tất cả chúng ta. Chúng ta sẽ cùng nhau bay xa hơn. Nội tâm cô rực rỡ, tôi từng nghĩ mình cô độc. Nhưng giờ, tôi có họ, và tôi không còn sợ hãi. Buổi trưa, Tô Mạn lái xe về quê để đón mẹ xuất viện. Bà Lý Thục Hoa, dù vẫn còn yếu, đã nở nụ cười rạng người khi thấy con gái. Mạn Mạn, con làm mẹ tự hào quá, bà nói, nắm chặt tay cô. Tô Mạn quỳ xuống, ôm mẹ, nước mắt lặng lẽ rơi. Nội tâm cô như một dòng sông êm đềm, mẹ ơi, con đã hứa sẽ khiến mẹ hạnh phúc, và con làm được. Nhưng hơn hết, con đã tìm lại chính mình. Bà vuốt tóc cô, thì thầm, con gái, giờ là lúc con sống cho chính con. Lời nói ấy như một ngọn gió nhẹ, thổi bay những mảnh vỡ cuối cùng của quá khứ, để lại trong lòng Tô Mạn một sự thanh thản sâu sắc. Chiều muộn, Hứa Nghiêm mời cô đến một nhà hàng nhỏ ven sông, nơi ánh đèn vàng ấm áp phản chiếu trên mặt nước, tạo nên một khung cảnh như trong mộng. Anh đứng dậy khi cô bước vào, bộ vest xanh đậm tôn lên dáng vẻ điềm tĩnh nhưng đầy cuốn hút. Chúc mừng cô, Tô Mạn, cô đã làm được điều không ai ngờ tới, anh nói, ánh mắt lấp lánh như những vì sao. Tô Mạn ngồi đối diện, lòng khẽ rung lên, Hứa Nghiêm, anh luôn xuất hiện đúng lúc, như một ngọn đèn dẫn lối khi tôi lạc đường. Liệu có phải định mệnh đang dẫn tôi đến anh? Cô mỉm cười, cảm ơn anh, Hứa tổng. Sự ủng hộ của anh đã giúp tôi rất nhiều. Bữa tối trôi qua trong những câu chuyện nhẹ nhàng. Hứa Nghiêm kể về những ngày khởi nghiệp, những lần thất bại và cách anh đứng dậy. Tô Mạn, cô mạnh mẽ hơn tôi nhiều, nhưng cô có bao giờ nghĩ đến việc dừng lại để tận hưởng hạnh phúc? Anh hỏi, giọng trầm ấm, ánh mắt như muốn chạm vào tâm hồn cô. Câu hỏi khiến Tô Mạn khựng lại, lòng chao đảo, hạnh phúc. Tôi đã quên cảm giác đó từ lâu. Nhưng khi ở bên anh, tôi thấy trái tim mình đập lại, như thể nó chưa từng vỡ tan. Cô đáp, giọng dịu dàng, có lẽ tôi sẽ thử, nếu có người xứng đáng để tôi dừng lại. Hứa Nghiêm mỉm cười, ánh mắt anh như lời hứa thầm lặng, tôi sẽ ở đây, Tô Mạn, cho đến khi cô sẵn sàng. Tối đó, trở về căn hộ, Tô Mạn nhận email từ Chu Hạo, thỏa thuận ly hôn hoàn tất. Lục Thần không tranh chấp, cô tự do rồi.
Cô đọc, lòng không gợn sóng. Lục Thần giờ chỉ là một ký ức xa xôi, không còn sức mạnh để làm cô đau. Nội tâm cô tĩnh lặng, cảm ơn anh, Lục Thần, vì đã đẩy tôi đến con đường này. Nhưng từ nay, tôi sống cho tôi, không phải vì bất kỳ ai khác. Cô xóa email, đứng trước gương, nhìn vào đôi mắt sáng rực của mình. Tô Mạn, mày đã làm được. Giờ là lúc bước tiếp với một trái tim tự do. Một năm sau, Mạn Thiên luật sư đoàn trở thành biểu tượng trong ngành pháp lý và Tô Mạn được mời làm diễn giả tại một hội nghị quốc tế. Cô đứng trên sân khấu, mặc váy đỏ rực rỡ như ngọn lửa, chia sẻ câu chuyện của mình, từ một người phụ nữ bị tổn thương đến nữ hoàng pháp lý đầy kiêu hãnh. Nội tâm cô như một cánh đồng hoa nở rộ, tôi từng nghĩ mình không đủ mạnh, nhưng mỗi vết thương đã rèn tôi thành kim cương. Khán giả vỗ tay vang dội, đặc biệt là những cô gái trẻ, những người nhìn cô như ngọn đuốc soi sáng ước mơ của họ. Hứa Nghiêm ngồi ở hàng ghế đầu, ánh mắt anh không rời cô, đầy tự hào và dịu dàng. Sau hội nghị, anh dẫn cô đến một khu vườn nhỏ bên bờ hồ, nơi ánh trăng bàng bạc trải dài trên mặt nước như một dải lụa bạc. Anh dừng lại dưới gốc cây hoa nhài, lấy từ túi áo một chiếc hộp nhỏ bọc nhung xanh. Tô Mạn, anh nói, giọng trầm như gió đêm, tôi không hứa sẽ cho cô cả thế giới, nhưng tôi hứa sẽ dành cả thế giới của tôi để khiến cô hạnh phúc. Anh mở hộp, bên trong là một chiếc nhẫn đơn giản, không phô trương, nhưng lấp lánh như ánh trăng. Tô Mạn nhìn anh, trái tim đập mạnh, như thể lần đầu tiên biết yêu. Nội tâm cô như một bài hát du dương, Hứa Nghiêm, anh không chỉ là người đồng hành, mà là ngôi nhà tôi muốn trở về. Tôi từng sợ mở lòng, nhưng với anh, tôi muốn thử. Cô mỉm cười, nước mắt lấp lánh, Hứa Nghiêm, tôi đồng ý. Anh đeo nhẫn vào tay cô, nhẹ nhàng hôn lên trán cô, trong khi ánh trăng vẽ lên họ một bức tranh tình yêu dịu dàng. Tô Mạn tựa vào vai anh, lòng tràn đầy, tôi đã tìm thấy ánh sáng của mình, không chỉ trong sự nghiệp, mà trong tình yêu này. Ở quê, mẹ cô mở một tiệm bánh nhỏ, nơi bà làm những chiếc bánh ngọt gửi đến văn phòng Tô Mạn. Một buổi chiều, Tô Mạn và Hứa Nghiêm cùng đến thăm, mang theo một bó hoa nhài trắng. Bà Lý nhìn họ, cười rạng rỡ, Mạn Mạn, con tìm được người xứng đáng rồi. Tô Mạn ôm mẹ, nhìn Hứa Nghiêm, lòng như một bài thơ, từ bóng tối đến ánh sáng, tôi đã đi một chặng đường dài. Và giờ, tôi biết, hạnh phúc là khi được sống đúng với trái tim mình. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại 1, bóng tối của Lục Thần. Trong căn phòng làm việc rộng lớn tại dinh thự nhà họ Lục, mùi gỗ mun từ bàn làm việc hòa quyện với hương khói xì gà thoảng nhẹ, tạo nên một không gian lạnh lẽo, tĩnh lặng. Lục Thần ngồi trên ghế da, ánh mắt vô hồn nhìn ra cửa sổ, nơi thành phố vẫn rực rỡ ánh đèn nhưng chẳng thể chạm đến trái tim anh. Từng nhịp gõ ngón tay của cha anh, từ những ngày thơ ấu, vẫn vang vọng trong đầu, tình cảm là kẽ hở của kẻ yếu, kiểm soát là chân lý duy nhất. Anh đã sống cả đời theo lời dạy ấy, xây dựng một đế chế bất khả chiến bại, nhưng giờ đây, khi mọi thứ sụp đổ, anh mới nhận ra, kiểm soát chỉ là ảo ảnh, và anh đã đánh mất tất cả vì chính nó. Nội tâm anh như một vực sâu đen tối, tôi đã sai. Nhưng sai từ khi nào? Và tại sao tôi lại không thể sửa chữa? Diệp Thanh xuất hiện trong cuộc đời Lục Thần như một cơn gió mùa hạ, bất ngờ và không thể nắm bắt. Cô không giống những người được sắp đặt cẩn thận bên anh, những cô gái với gia thế hoàn hảo, nụ cười được tính toán. Diệp Thanh kéo anh ra khỏi những buổi tiệc ngột ngạt, dẫn anh đến những con hẻm nhỏ, nơi họ chia sẻ một bát mì nóng hổi, hơi nước bốc lên làm mờ đôi mắt sáng ngời của cô. Tiếng cười của cô, vô tư và sống động, là thứ duy nhất khiến trái tim anh rung động, dù anh không dám thừa nhận. Nội tâm anh khi ấy như một cánh cửa bị hé mở, cô ấy là gì? Là ánh sáng, hay chỉ là một sai lầm tôi không nên chạm vào? Cái chết của Diệp Thanh là đòn giáng mạnh nhất vào thế giới được kiểm soát của anh. Tai nạn, máu tươi và nụ cười cuối cùng của cô ám ảnh anh trong từng giấc mơ. Anh tự nhủ đó là trừng phạt vì đã dám để trái tim mình lạc lối. Từ đó, anh khóa chặt mọi cảm xúc, biến Diệp Thanh thành một hình bóng hoàn mỹ, bất khả xâm phạm, và thề sẽ không bao giờ để bất kỳ ai chạm vào trái tim mình lần nữa. Nội tâm anh lạnh lẽo, tình yêu là xa xỉ. Tôi không cần nó, tôi chỉ cần quyền lực. Tô Mạn bước vào cuộc đời anh như một sự sắp đặt hoàn hảo. Gia thế trong sạch, năng lực xuất sắc, và trên hết, cô có những khoảnh khắc thoáng qua giống Diệp Thanh, đặc biệt là ánh mắt dịu dàng khi cúi xuống, khiến anh ngỡ rằng có thể tìm lại chút bình yên đã mất. Anh trao cho cô danh phận bà Lục, nghĩ rằng đó là đủ. Cô lặng lẽ chăm sóc anh, từ tách cà phê luôn đúng nhiệt độ đến lịch trình được sắp xếp hoàn hảo. Anh quen với sự hiện diện của cô, như quen với ánh đèn ngoài hành lang mỗi đêm khuya. Nhưng anh chưa bao giờ hỏi, cô có hạnh phúc không? Nội tâm anh khi ấy mù mờ, cô ấy là không khí, cần thiết nhưng không cần cảm nhận. Hay tôi chỉ đang lừa dối chính mình? Hạ Tuyết là một sai lầm. Nụ hôn trong bếp với hương mứt dâu ngọt ngào, được cô ta tính toán để đánh thức ký ức về Diệp Thanh. Trong khoảnh khắc, anh ngỡ mình tìm lại được ánh sáng ấy. Nhưng khi Tô Mạn đẩy cửa bước vào, gương mặt trắng bệch của cô như một lưỡi dao sắc lạnh, cắt đứt mọi ảo tưởng. Anh thấy điều gì đó vỡ vụn trong mắt cô, và lần đầu tiên, anh hoảng loạn. Nội tâm anh hỗn loạn, tại sao tôi lại sợ? Cô ấy chỉ là một thế thân, đúng không? Vậy tại sao trái tim tôi đau nhói khi cô ấy quay lưng? Chỉ là cô ấy giống Diệp Thanh, anh buột miệng, nhưng lời nói ấy không thuyết phục được chính mình. Tô Mạn rời đi, dứt khoát như một bản hợp đồng bị xé bỏ. Anh cố níu kéo, nhưng cô không còn là Tô Mạn của ngày xưa, người vợ lặng lẽ,
luôn chờ đợi anh. Cô trở thành một đối thủ sắc bén và kiên cường, cướp đi vụ đông cảnh, đánh sập đế chế của anh từng bước. Nội tâm anh như một cơn bão, cô ấy mạnh mẽ hơn tôi nhỉ? Nhưng tại sao tôi lại vừa giận vừa ngưỡng mộ? Anh lao vào cơn say, tìm đến căn hộ của Tô Mạn trong một đêm mưa tầm tã. Đứng trước cửa, anh nắm tay cô, giọng khàn đặc, "Mạn Mạn, anh xin lỗi. Anh yêu em." Nhưng ánh mắt cô lạnh lẽo, như nhìn một người xa lạ. Cô giơ tay lên, chiếc nhẫn kim cương trên ngón áp út lấp lánh như mũi dao đâm vào tim anh. "Lục Thần, trò chơi thế thân đã kết thúc," cô nói, giọng không chút dao động. Nội tâm anh như sụp đổ. "Yêu em? Từ bao giờ? Tại sao tôi chỉ nhận ra khi đã quá muộn?" Cô hất tay anh, đóng cửa xe và ánh đèn biến mất trong màn mưa. Lục Thần đứng đó, nước mưa lạnh buốt thấm qua áo vest, nhưng anh không cảm thấy gì ngoài sự trống rỗng. Anh nhớ những khoảnh khắc anh từng bỏ qua, cách Tô Mạn lặng lẽ sửa lại tài liệu cho anh, ánh mắt cô sáng lên khi nói về công việc và cả nụ cười hiếm hoi mà anh chưa từng trân trọng. Nội tâm anh như một mảnh gương vỡ, tôi đã có cô ấy, nhưng tôi để cô ấy rời đi. Không phải vì Diệp Thanh, mà vì chính sự hèn nhát của tôi. Giờ đây, trong căn phòng làm việc lạnh lẽo, Lục Thần nhìn bức ảnh cũ của anh và Tô Mạn, một khoảnh khắc hiếm hoi họ cùng cười trong ánh nắng. Giật Capital đã sụp đổ, danh tiếng của anh tan biến, nhưng điều khiến anh đau đớn nhất không phải là thất bại, mà là sự trống vắng khi nhận ra mình đã đánh mất người duy nhất thực sự hiểu mình. Nội tâm anh chìm trong bóng tối. "Tô Mạn, em đã thắng, không phải vì em mạnh hơn, mà vì em dám sống thật với trái tim mình. Còn tôi chỉ biết kiểm soát, và cuối cùng, tôi mất tất cả." Anh đứng dậy, bước ra ban công, để mưa rơi xuống, như muốn rửa trôi những hối tiếc. Nhưng anh biết, không có cơn mưa nào đủ lớn để xóa đi sai lầm của anh. Thế giới của Lục Thần, từ nay, sẽ mãi chìm trong bóng tối, một bóng tối anh tự tạo nên. Phiên ngoại 2, ánh đèn lặng lẽ của Hứa Nghiêm. Hứa Nghiêm đứng bên cửa sổ văn phòng, ánh đèn thành phố phản chiếu trên kính, nhưng ánh mắt anh lại hướng về một điểm xa xăm, nơi ký ức về lần đầu gặp Tô Mạn vẫn còn rõ nét như vừa hôm qua. Nội tâm anh như một mặt hồ tĩnh lặng, nhưng dưới bề mặt là những gợn sóng lặng lẽ, khơi dậy từ một người phụ nữ đặc biệt đã bước vào cuộc đời anh, không ồn ào, nhưng để lại dấu ấn không thể xóa nhòa. Lần đầu tiên Hứa Nghiêm chú ý đến Tô Mạn là tại một buổi đàm phán thu mua xuyên biên giới, khi cô vẫn còn mang danh phận bà Lục. Cô ngồi bên Lục Thần, lặng lẽ như một viên ngọc được đặt trong hộp kính, đẹp nhưng dường như không được ai thực sự nhìn thấy. Nhưng Hứa Nghiêm nhận ra điều khác biệt. Khi đối thủ cố tình đánh lạc hướng bằng những luận điểm mơ hồ, cô khẽ đẩy một tờ giấy về phía Lục Thần. Chỉ một cái liếc, anh ta đã phản bác sắc bén, như thể mọi thứ đều là công lao của mình. Nhưng Hứa Nghiêm thấy rõ ánh mắt cô, bình tĩnh, sắc bén, không phải ánh mắt của một người chỉ biết làm nền. Nội tâm anh khẽ rung động, cô ấy không chỉ là một cái bóng. Cô ấy là ngọn lửa, bị kìm nén nhưng chưa bao giờ tắt. Những lần gặp gỡ sau đó, dù chỉ thoáng qua trong các sự kiện ngành, Hứa Nghiêm luôn tìm cách bắt chuyện. Anh tránh nhắc đến Lục Thần, chỉ hỏi về các tiền lệ pháp lý hay xu hướng thị trường. Cô trả lời ngắn gọn, nhưng mỗi câu đều đi thẳng vào trọng tâm, mang theo một sự thông minh sắc sảo khiến anh không khỏi ngưỡng mộ. Khi anh đưa danh thiếp, ngón tay họ vô tình chạm nhau và cô rút tay lại nhanh như bị bỏng. Hứa Nghiêm mỉm cười, lòng thoáng xao xuyến, cô ấy cảnh giác như một chú chim nhỏ sợ bị tổn thương. Nhưng ánh sáng trong mắt cô ấy, tôi không thể ngừng nhìn. Anh giữ khoảng cách vì cô là vợ người khác và anh không muốn vượt ranh giới. Nhưng sâu trong lòng, anh biết cô đã để lại một dấu ấn khó phai. Khi tin đồn về việc bà Lục bị thay thế lan truyền, Hứa Nghiêm nghe mà lòng nhói lên. Những lời mô tả cay nghiệt, những câu chuyện bịa đặt về Tô Mạn không phù hợp với hình ảnh cô trong tâm trí anh, một người phụ nữ mạnh mẽ, kiên định, không bao giờ cúi đầu trước sóng gió. Tại diễn đàn pháp lý, khi cô bước lên sân khấu, đối mặt với Lục Thần và cả thế giới, anh thấy cô tỏa sáng như một ngôi sao giữa đêm đen. Logic sắc bén, giọng nói bình tĩnh, cô như một chiến binh không cần áo giáp. Hứa Nghiêm đứng dưới khán đài, nhìn ánh mắt thoáng hoảng loạn của Lục Thần, và anh nghĩ người đàn ông đó không xứng với cô. Anh ta không thấy kho báu ngay bên cạnh mình. Nội tâm anh dâng trào sự tôn trọng, xen lẫn một cảm giác xót xa. Cô ấy mạnh mẽ, nhưng cô ấy cũng cô đơn. Liệu tôi có thể là người đứng bên cô ấy? Anh tiến đến, đưa cô một ly nước, chỉ nói về các chi tiết pháp lý cô vừa trình bày. Cô ngạc nhiên, nhưng nhanh chóng nhập cuộc, ánh mắt sáng lên khi thảo luận. Hứa Nghiêm cảm nhận được sức sống mãnh liệt từ cô, như một ngọn lửa bùng cháy sau khi thoát khỏi lồng giam. Nội tâm anh rung động, cô ấy không cần ai cứu, nhưng tôi muốn là người đồng hành, chứng kiến cô ấy bay cao. Khi Tô Mạn thành lập Mạn Thiên luật sư đoàn, Hứa Nghiêm không do dự hỗ trợ. Anh cung cấp các mối quan hệ, giới thiệu cô với những đối tác lớn như Triệu Yên của Tinh Huy, nhưng luôn giữ ranh giới rõ ràng. Anh không muốn cô nghĩ anh đang thương hại, mà chỉ muốn cô có cơ hội tỏa sáng. Anh chứng kiến cô khởi đầu từ một văn phòng nhỏ, dẫn dắt đội ngũ với khí thế bùng cháy, từng bước vượt qua những thử thách mà Lục Thần giăng ra. Những đêm khuya, khi thấy cô ngồi một mình trong văn phòng, xoa huyệt thái dương, anh kìm nén ý muốn bước đến ôm cô. Nội tâm anh đau nhói, cô ấy mạnh mẽ, nhưng cô ấy cũng mệt mỏi. Tôi không thể bảo vệ cô ấy khỏi mọi thứ, nhưng tôi có thể ở đây, lặng lẽ chờ cô ấy. Anh trở thành người lính canh thầm lặng, hỗ trợ khi cô cần, từ giới thiệu chuyên gia an ninh mạng đến kết nối với các nguồn lực. Anh đau lòng khi thấy cô đối mặt với tin đồn,
với sự phản bội từ nội bộ, nhưng anh càng ngưỡng mộ cách cô đứng dậy, sắc bén hơn sau mỗi lần vấp ngã. Nội tâm anh như một dòng sông chảy chậm. Tô Mạn, cô không chỉ là một luật sư tài năng, cô là ngọn gió mãnh liệt và tự do, khiến tôi muốn chạy theo mãi mãi. Khi anh nhận ra mình đã yêu cô, cảm xúc ấy không ồn ào mà sâu lắng như ánh trăng. Anh kiên nhẫn chờ cô vượt qua dông bão, chờ cô sẵn sàng mở lòng. Mỗi lần gặp, anh cố tình giữ giọng điệu nhẹ nhàng, nhưng ánh mắt anh không giấu được sự ấm áp. Tô Mạn, tôi sẽ đợi đến khi cô sẵn sàng nhìn về phía tôi. Một năm sau, tại khu vườn bên hồ, dưới ánh trăng bàng bạc, Hứa Nghiêm quỳ xuống, đưa ra chiếc nhẫn đơn giản nhưng lấp lánh. Tô Mạn, tôi không hứa cho cô cả thế giới, nhưng tôi hứa sẽ dành cả thế giới của tôi để khiến cô hạnh phúc. Tô Mạn nhìn anh, mắt long lanh, và khi cô gật đầu, trái tim anh như nở hoa. Nội tâm anh rực rỡ. Tô Mạn, cô là ánh sáng tôi tìm thấy sau bao năm lặng lẽ. Từ nay, tôi sẽ là bến bờ để cô nghỉ ngơi sau những chuyến bay. Họ đứng dưới ánh trăng, tay trong tay, và Hứa Nghiêm biết anh đã tìm thấy định mệnh của mình, không phải trong những hợp đồng hay thành công, mà trong nụ cười rạng rỡ của người phụ nữ anh yêu. Phiên ngoại 3, hạnh phúc dưới ánh trăng. 2 năm sau, tại một thị trấn nhỏ ở Thụy Sĩ, nơi dãy Alps phủ tuyết trắng xóa vẽ nên một bức tranh tĩnh lặng, Tô Mạn đứng trong căn bếp gỗ ấm áp của ngôi nhà nghỉ dưỡng. Ánh nắng sớm len qua khung cửa sổ, chiếu lên gương mặt cô, giờ đây không còn nét căng thẳng của những ngày chiến đấu khốc liệt. Mạn Thiên luật sư đoàn đã trở thành một tên tuổi lớn trên trường quốc tế, với các văn phòng trải dài từ châu Á đến châu Âu. Nhưng sáng nay, cô vẫn ngồi trước laptop, mày hơi nhíu lại khi xử lý một email khẩn về vụ kiện chống độc quyền khu vực châu Á, Thái Bình Dương. Nội tâm cô vẫn giữ ngọn lửa quyết tâm, tôi không thể để đội ngũ của mình thất vọng, dù chỉ là trong kỳ nghỉ. Nhưng giờ đây, tôi biết cân bằng giữa công việc và hạnh phúc. Một chiếc áo len mềm mại, mang theo hơi ấm thân quen, nhẹ nhàng khoác lên vai cô. Hứa Nghiêm đứng sau lưng, giọng nói buổi sáng còn vương chút lười biếng, trên núi lạnh lắm, em không mặc ấm sao nổi. Anh vòng tay qua eo cô, cằm tự nhiên tựa lên vai, ánh mắt lướt qua màn hình laptop. Vụ chống độc quyền, không phải đã dặn họ để em yên trong kỳ nghỉ sao? Hơi thở ấm áp của anh phả vào tai cô, mang theo chút nhột nhạt khiến cô khẽ mỉm cười. Nội tâm cô rung động, anh ấy luôn thế, không bao giờ ép buộc, nhưng luôn biết cách khiến tôi cảm thấy được chở che. Tô Mạn ngả người ra sau, thả lỏng trong vòng tay anh, ngón tay vẫn gõ phím nhanh nhẹn, chỉ 10 phút nữa thôi, xong ngay. Hứa Nghiêm không nói thêm, chỉ lặng lẽ ôm cô, ánh mắt dịu dàng dõi theo gương mặt nghiêng nghiêng chăm chú của cô. Ánh nắng kéo dài bóng dáng hai người, hòa quyện trên sàn gỗ, tạo nên một bức tranh bình yên mà ấm áp. Nội tâm cô tràn đầy, tôi từng nghĩ mình chỉ có thể sống để chiến đấu, nhưng bên anh, tôi học được cách sống để yêu thương. Xong email, Tô Mạn gấp laptop, quay người ôm lấy cổ anh, nụ cười rạng rỡ, được rồi, Hứa tổng, kỳ nghỉ chính thức bắt đầu. Kế hoạch của anh là gì? Hứa Nghiêm cúi xuống, hôn nhẹ lên trán cô, giọng trầm ấm, theo em hết. Muốn đi dạo thị trấn, đọc sách dưới nắng, hay? Anh cố tình dừng lại, ánh mắt lấp lánh ý cười, giọng thấp xuống đầy mập mờ, tiếp tục chuyện tối qua chưa làm xong. Tô Mạn đỏ mặt, hờn dỗi liếc anh, nhưng khóe mắt lại ánh lên niềm vui. Nội tâm cô như nở hoa, Hứa Nghiêm, anh là người duy nhất khiến tôi muốn buông bỏ lớp giáp để làm một cô gái bình thường, chỉ biết yêu và được yêu. 2 năm qua, họ đã tìm được cách hòa hợp hoàn hảo. Trong công việc, họ là những đối tác ăn ý, có thể tranh luận đến khuya vì một điều khoản pháp lý, rồi cùng nhau nhâm nhi ly rượu vang đỏ, thảo luận chiến lược với nụ cười thoải mái. Trong cuộc sống, họ học cách bộc lộ những góc khuất từng bị che giấu. Tô Mạn hiểu sự kiêu ngạo ẩn sau vẻ điềm tĩnh của anh, và Hứa Nghiêm biết cách xoa dịu những mệt mỏi cô giấu sau vẻ ngoài mạnh mẽ. Họ ngưỡng mộ nhau, ủng hộ nhau, là tri kỷ, là người yêu và là điểm tựa vững chắc nhất của nhau. Nội tâm cô thầm nghĩ, tôi từng sợ mở lòng, nhưng với anh, mọi nỗi sợ đều tan biến, chỉ còn lại sự tin tưởng tuyệt đối. Cuối cùng, họ chọn đi bộ trên con đường núi phủ tuyết. Tiếng tuyết kêu lạo xạo dưới chân, không khí lạnh buốt nhưng trong lành, như thể cả thế giới chỉ còn hai người. Trên một sườn núi trống trải, Hứa Nghiêm dừng lại, ôm cô từ phía sau, cùng nhìn những đỉnh núi lấp lánh dưới ánh mặt trời. Mệt không? Anh hỏi, giọng hòa vào gió, dịu dàng như một lời thì thầm. Tô Mạn lắc đầu, ánh mắt hướng về dòng sông băng xa xa, trong trẻo và bình thản. Tôi chỉ thấy hạnh phúc. Mọi thứ, từ quá khứ đến hiện tại, đều đáng giá để tôi đứng đây, bên anh. Những vết thương cũ, từ lục thần, từ những ngày đau đớn, giờ đây chỉ còn là những vết sẹo mờ nhạt. Chúng không biến mất, nhưng đã được thời gian và tình yêu chữa lành, trở thành một phần của hành trình đưa cô đến hạnh phúc hôm nay. Nội tâm cô như một bài thơ, tôi từng nghĩ mình chỉ biết chiến đấu, nhưng anh dạy tôi rằng hạnh phúc là khi tôi dám sống thật với trái tim mình. Hứa Nghiêm siết chặt vòng tay, hôn lên tóc cô, giọng trầm ấm, chỉ cần em hạnh phúc, mọi thứ đều đủ. Ánh mặt trời rải xuống, biến cánh đồng tuyết thành một biển ánh sáng lấp lánh. Họ đứng đó, vai kề vai, bóng dáng hòa làm một, như một lời hứa cho con đường phía trước, một tương lai rực rỡ, nơi họ sẽ cùng nhau viết tiếp câu chuyện của riêng mình. Toàn văn hoàn. Vậy là câu chuyện của Tô Mạn đã khép lại, nhưng hành trình của cô ấy để lại trong chúng ta bao cảm xúc, đúng không các bạn? Từ một người phụ nữ bị tổn thương, Tô Mạn đã chứng minh rằng dù cuộc đời có đẩy ta xuống vực sâu, chỉ cần trái tim còn đập,
ta vẫn có thể tỏa sáng. Và Hứa Nghiêm, người đàn ông lặng lẽ đứng bên cô, là minh chứng rằng tình yêu thật sự không cần ồn ào, chỉ cần chân thành. Các bạn ơi, các bạn nghĩ sao về hành trình của Tô Mạn? Liệu bạn có từng trải qua những khoảnh khắc phải đứng dậy từ đau thương? Hãy để lại bình luận chia sẻ với Gina nhé. Đừng quên nhấn like, subscribe và chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện cảm xúc tiếp theo trên Gina kể chuyện. Hẹn gặp các bạn trong tập tiếp theo và hãy luôn tin rằng ánh sáng sẽ đến sau những ngày giông bão. Chúc các bạn một buổi tối thật ấm áp.